thanh niên trí thức, về nông thôn. Để bần nông, trung nông, giáo dục lại, rất cần thiết. Thật vô tình quá, tôi biết họ thiên vị. Nhưng không ngờ họ lại chẳng buồn ra tiễn tôi thản nhiên, nhường suất vào xưởng của tôi cho anh trai Tiểu Mặc. Con ơi, cầm lấy mà ăn dọc đường, một mình, phải tự chăm sóc lấy thân. Các đồng chí thanh niên trí thức lên xe nhanh lên. Mẹ, con không nỡ xa mẹ, cha. Con nhất định sẽ nên người. Đến Hắc Hà rồi. Ai xuống ở đây, chuẩn bị đi. Kháo Sơn Chuân. Ngưu Giác Sơn, thanh niên trí thức về Kháo Sơn Chuân, tập trung ở đây. Tôi ở Kháo Sơn Chuân, đội trưởng sản xuất đây, Triệu Đoại Sơn, anh Triệu, tôi tên Hùng Kiến Bân, vừa đi vừa nói chuyện nhé. Còn đây là Lâm Mặc, Trương Kiến Quân, Tôn Chí Hải, Đinh Thu Hồng, Vương Quyên, Lý Vệ Hồng. Anh Triệu ơi, thôn mình ấy, đi ô tô tải vào được không anh? Đến công xã rồi, lại phải đổi sang xe trượt tuyết kéo bằng ngựa. Các cháu ơi, đó chính là Kháo Sơn Chuân, về đến nhà rồi. Các cháu, bác xin lỗi nhé. Thôn mình hẻo lánh quá, chỉ thị cấp trên gửi xuống gấp quá, ở chỗ bác đây thực sự chưa chuẩn bị kịp, điểm thanh niên trí thức ngay trước mắt rồi, chỉ đành để các cháu ở tách ra thôi, tạm ở ghép nhà bà con vậy, cứ tạm ở vài đêm đã. Hùng Kiến Bân, Trương Kiến Quân về nhà bác ở, nhà bác đang còn, phòng ngoài trống, Tôn Chí Hải với Vương Quyên, Đinh Thu Hồng thì ở, nhà bà con khác chỉ là hơi thiệt thòi cho các cháu, phải ở ghép với người ta. Nhưng mà, Lâm trí thức, Đinh trí thức, trong thôn thật không tìm ra chỗ nào còn nằm được nữa. Ông xem này, đội trưởng Triệu, chỗ để đồ tạp vụ ở trường ấy, hai gian buồng đó vẫn ở tạm được, để hai đứa nhỏ ra đó đi, tuy hơi cũ nát chút, nhưng được cái riêng tư. Khỏi phải ở ghép nhà bà con nữa, ông bạn già ơi, thế là giải quyết được việc lớn rồi, chính là căn đó. Thế thì thiệt thòi cho các cháu quá. Còn hơn là để các cháu chịu rét, đi theo tôi. Cháu cảm ơn thầy hiệu trưởng, phiền thầy quá. Điều kiện ở đây kém lắm, kém lắm. Nhưng ít ra cũng che được gió tuyết. Hai cháu đây, cháu gái ở gian này, có sẵn ít rơm lót rồi, cháu trai ở gian kia, để tôi lấy thêm ít rơm, trải ra mà nằm, đừng để bị rét đấy. Mùa đông ở đây lạnh thấu xương đấy. Các cháu cứ đợi đấy, tôi đi lấy thêm, kiếm cho các cháu, thứ giữ ấm được. Đinh Thu Hồng, hành lý của cháu đây, tôi mang tới cho cháu rồi. Thầy Trần, cái này, quý giá quá ạ. Có sức khỏe mới làm cách mạng được, các cháu là người thành phố, da thịt non nớt lắm, không như chúng tôi, da dày thịt béo, chịu rét giỏi, mau nhóm lò lên đi, cho phòng ấm áp lên, mới sống được. Đây là tổ chức, ưu tiên cho cháu đấy. Cái chân tôi này có ưu tiên cũng thế thôi. Số than này, để các cháu dùng. Tôi thấy yên lòng. Đêm nhớ đậy lò cẩn thận. Chú ý thông gió. Thông gió không phải là để gió lùa vào đâu, trời này mà gió lùa, chết cóng đấy. Vâng, cháu biết rồi ạ, thưa thầy. Lâm Mặc, Lâm Mặc, mở cửa. Có ma, phòng tôi có ma.
Có thứ gì đó, trong phòng tôi, có thứ gì đó, nó đang nhìn tôi, nó cứ nhìn tôi, ngay đằng kia, trong khe tủ, dưới giường có mắt thật đấy, tôi nhìn thấy rồi, đừng sợ, để tôi vào xem sao, đời làm gì có ma. Ở đâu? Tôi không biết, tôi đang ngủ ngon, tự dưng giật mình tỉnh giấc, cứ thấy có cái gì đó đang chằm chằm nhìn tôi, ngay trong phòng này, tôi mở mắt ra, trong phòng tối om, nhưng tôi cứ thấy như có đôi mắt, rồi hình như nghe thấy tiếng sột soạt, giống như tiếng móng tay cào vào đâu đó. Ngay chỗ đó, hóa ra không chỉ mình tôi, cái tủ đó có gì đó không ổn, cảm giác đó, nó ở ngay trong cái tủ kia, đang nhìn chúng ta. Hóa ra là con mèo, lại còn to thế này, chết rồi. Ừ, chết thật rồi, không đúng, Lâm Mặc, cảm giác đó vẫn chưa biến mất, hình như ở dưới gầm giường, còn nữa, thật là không dứt ra được. Không sao, ổn rồi. Hai con mèo này, chắc chúng coi đây là ổ rồi, cô ngủ đi, tôi cũng về phòng đây. Vừa rồi sợ thật, đừng nói là con gái, đến tôi còn thấy gai người, nhưng đêm hôm khuya khoắt, nam nữ ở chung thế này. Thôi được, cô đừng ngủ phòng này nữa, để tôi sang phòng kia, dọn dẹp chỗ nằm cho cô sang phòng tôi mà ngủ, tôi ngủ ở phòng này, tiện trông chừng cái lò sưởi, đừng để lửa tắt, đừng, anh đừng sang phòng đó, tôi ở một mình sợ lắm, anh lại đây được không, tôi nằm đất cũng được. Nằm đất cái gì, dưới đất sao ngủ được, cô mang chăn phòng này, sang phòng tôi đi, cô nằm phía trong, tôi nằm ngoài, ở giữa, để hành lý ngăn ở giữa. Tạm qua đêm nay thôi, được. Này, Lâm Mặc, cảm ơn anh nhé, không có gì đâu, chỉ là tình cờ thôi, tôi học trường nữ. Tôi biết rồi, tôi học trường số 4, anh gan thật đấy, vừa nãy anh dám xông lên luôn, mở tủ ra, tôi cũng chỉ là liều mình thôi, chẳng lẽ cứ đứng chờ nó, chui ra cắn người à, thực ra tôi vô dụng lắm, hở tí là sợ, bố mẹ tôi, họ mắc lỗi rồi, giờ vẫn còn ở trong đó, chịu kiểm điểm, tôi đến đây, nghe thì là hưởng ứng phong trào, thực ra cũng là để tránh tai họa. Tôi sợ lắm, Lâm Mặc ngủ rồi à? Thôi, tôi cũng ngủ đây. Thực ra tôi bị bố mẹ ép, phải đi thay anh trai. Sao họ có thể làm thế, phải đấy. Sao họ có thể làm thế chứ? Tôi cũng tự hỏi mình bao lần rồi. Anh trai tôi, hơn tôi có 1 tuổi rưỡi. Anh ấy là báu vật trong nhà, còn tôi chỉ là cọng cỏ. Năm tôi 10 tuổi, mẹ tôi rán một bát mỡ lợn nhỏ, quý như vàng vậy. Anh tôi cầm đũa, xúc một miếng to, trộn cơm ăn, thơm lắm. Tôi cũng muốn xúc một tí. Chỉ bằng cái móng tay thôi, bố tôi nhìn thấy, tát tôi một cái đau điếng, mắng tôi tham ăn, phá gia chi tử. Còn anh tôi thì sao? Mẹ tôi chỉ cười bảo, thằng bé đang tuổi ăn tuổi lớn, ăn khỏe là tốt, chẳng sao cả. Chuyện học hành cũng vậy, anh tôi học hết cấp 2, thế nào cũng không đỗ cấp 3. Tôi thì đỗ vào trường, cấp 3 tốt nhất quận, nhưng cha mẹ tôi bảo, học nhiều làm gì? Đằng nào chẳng phải đi nông thôn, muốn học thì học, học phí tự lo lấy. Tôi biết lo thế nào đây, chẳng phải nhờ đi khắc bản in cho trường mới học xong cấp 3. Lần này cũng vậy thôi, đến lúc tôi biết chuyện thì mọi sự đã rồi, thế nên Thu Hồng à, tôi không phải vì hưởng ứng phong trào mà đến đây, tôi bị chính bố mẹ đẻ vứt bỏ ở nơi này. Lâm Mặc, mình đừng nghĩ đến chuyện đó nữa, anh bảo cái Ngưu Giác Sơn này là nơi thế nào nhỉ? Ấm quá. Không đúng, cảm giác này giống như là phải mau đem hai con mèo chết xui xẻo kia xử lý đi thôi, kẻo Thu Hồng trông thấy lại sợ. Thầy hiệu trưởng ơi, thầy có cái cuốc nào không ạ? Tối qua, trong phòng Thu Hồng có hai con mèo hoang, cháu muốn đem chôn chúng. Mèo to cỡ nào, chết ở đâu? Mau dẫn tôi đi xem nào. Được, thằng bé này, thật không ngờ đấy. Thầy hiệu trưởng, thầy làm gì thế? Cậu không biết đấy thôi, hai con này là tai họa đấy, trộm gà bắt vịt thì đã đành, lại còn hay chui vào nhà, làm lũ trẻ sợ hết vía. Đêm hôm dậy đi vệ sinh, ai cũng thấy rợn tóc gáy, nhờ người xem qua, cũng tìm cách trị rồi, mà chẳng bắt được. Thời buổi này, vứt gì thì vứt,
chứ đừng vứt bộ gia quý này, thuộc ra xong, đưa cho hai cậu thanh niên trí thức, làm đôi găng tay hay gì đó, chẳng hơn là vứt đi sao, cái này còn ấm hơn bông đấy, hơn nữa hai con này cộng lại, chắc cũng phải hơn 20 cân thịt, nhà nào nhà nấy, cả năm trời, chẳng mấy khi được bữa thịt thà, cậu này, lại định đem chôn đi à, thế chẳng phải là tội lỗi sao? Lũ trẻ, mau lại cải thiện bữa ăn thôi. Lâm Mặc, cậu làm cái gì mà hào phóng thế? Số thịt này là hiệu trưởng, cho anh em thanh niên trí thức chúng ta, cậu chẳng hỏi han gì cả, đã tự ý quyết định, chia cho người khác, đúng đấy, chúng ta lặn lội từ xa đến đây, khó khăn lắm mới được bữa thịt, bản thân còn chưa ăn được mấy miếng, số thịt này là do cậu Lâm kiếm về, không có cậu ấy thì các cậu còn chẳng ngửi thấy mùi thịt đâu, cậu ấy muốn xử lý thế nào, cũng chẳng sao cả, các cháu à, Kháo Sơn Chuân, sau này chính là nhà của các cháu, sống ở đây chẳng phải đều phải dựa vào bà con làng xóm sao, phải giúp đỡ lẫn nhau chứ, cho bọn trẻ ăn chút đồ thì có sao đâu, hôm nay cậu cho chúng nó miếng thịt, mai này các cậu bếp núc khó đun, người lớn bên đó sẽ sang giúp dọn cho, sửa bếp cho, lẽ đó mà không hiểu à, sau này sao bám trụ được, nói nghe hay thật, chúng ta bao giờ mới có bếp riêng, sao thế, cậu không biết à? Nghe bảo Lâm Mặc với Đinh Thu Hồng, hai người họ được phân về trường tiểu học, lại còn mỗi người còn được nhận phụ cấp thêm, Đinh Thu Hồng 5 đồng, Lâm Mặc tận 7 đồng. Đúng là số người ta sướng. Mới đến có mấy ngày, đã leo được cành cao, còn chúng ta chỉ là kiếp cày cuốc, trên đống đất này thôi. Vận may đến rồi, thật không cản nổi, lại còn vụ đánh chết mèo yêu lập công nữa, lại còn được làm giáo viên, có lương, xem ra kẻ có gan, đêm hôm lẻn vào phòng con gái, đúng là khác hẳn, mà nghe đâu, Lâm Mặc với cô ấy, được ở phòng kho trường học, mỗi người một phòng riêng. Năm anh em mình phải chen chúc trong cái kho, rách nát, gió lùa này, thế mà họ lại được ở phòng riêng, thế này chẳng phải ưu ái quá rồi sao, dựa vào cái gì chứ? Thôi nào, tan học rồi. Thầy Lâm ơi, nhà cao tầng ở Bắc Kinh có thực sự cao hơn cây hòe già nhà mình không? Người ta lên đó rồi xuống kiểu gì à? Đèn điện có thực sự sáng gấp trăm lần đèn dầu không? Chỉ cần giật dây là sáng à? Thế có phải ban đêm trong nhà sáng như ban ngày không? Quảng trường có rộng đến mức đủ chỗ cho cả thôn mình đứng không thấy? Vạn lý trường thành dài thật hả thầy? Treo lên đó, nhìn được, thấy gì à? Có nhìn thấy biển không thầy? Thật tuyệt vời. Thầy hiệu trưởng Trần, Lâm này, tối nay đưa cô Đinh qua nhà tôi nhé, hai cháu đã giúp thôn ta trừ hại rồi, vâng ạ, cháu sẽ báo với cô Đinh. Lâm Mặc, thầy hiệu trưởng, hình như thầy sắp dùng bữa rồi, hay là để lát nữa qua à? Cũng được. Lâm này, hai cháu đi đâu đấy? Thầy đang đợi hai cháu đây, thầy hiệu trưởng, chẳng phải thầy đang dùng bữa sao à? Cháu với cô Đinh đang định đợi thầy ăn xong mới qua, thôi nào. Cơm nước là chuẩn bị cho hai cháu đấy, sau này cứ qua nhà tôi ăn cơm, nghe rõ chưa? Các cháu tự nấu nướng, lỡ ăn uống không đảm bảo, ảnh hưởng việc dạy học thì không hay, dạ được ạ. Nếu bác không nhận, chúng cháu cũng không dám tới nữa, ông Trần sao chưa vào nhỉ? Bác nhận cho ạ. Chúng cháu đói lắm rồi, được, bác nhận. Ngày nào các cháu cũng phải qua ăn cơm đấy, nghe chưa? Năm nay mất mùa, được có 3 hào 7. Thế này thì chúng tôi bán mặt cho đất, bán lưng cho trời, vất vả như con trâu con ngựa, vậy mà vẫn nợ đội sản xuất, sống sao nổi đây? Lấy gì mà trả nợ? Sắp Tết đến nơi rồi, chẳng có nổi tiền mua cân thịt gói cái bánh chưng. Lại còn giáp hạt nữa, lúc đó còn khổ hơn, giờ còn khổ hơn. Chẳng lẽ chúng ta phải chết đói ở đây sao? Tím hiệu trưởng ơi, có chuyện này, cháu mãi không hiểu nổi, phía nam kia là rừng núi trùng điệp, sao mọi người thà chịu rét chịu khổ, chứ không chịu lên núi, chặt ít củi, về đốt à, củi đó chẳng phải hơn hẳn, rơm rạ hay sao? Lâm à, đừng có dại mà đụng vào núi đó, đó là Ngưu Giác Sơn, nơi thần núi ngự trị, không được mạo phạm. Trong núi tả lắm. Ngày trước, bọn giặc Nhật ở đó đã hại chết bao người, oán khí nặng lắm. Ngày thường, chúng ta chỉ nhặt nhạnh củi dưới chân núi thì còn được, ai dám bén mảng vào sâu mà chặt cây lớn chứ? Đấy là động vào gân cốt của Sơn Thần đấy. Cô Hạ Hồng Mai nhà các người ấy, người đâu mà tốt bụng, khổ thân cô ấy, chồng cô ấy là đại trụ, vốn khỏe mạnh, thanh niên tốt, mấy năm trước cũng không tin tà, thấy con cái trong nhà rét mướt tội nghiệp, vậy mình khỏe mạnh, nhất quyết vào sâu trong núi định kiếm ít củi tốt, kết cục thế nào? Bị Sơn Thần đẩy từ vách đá lao ưng xuống, cũng may là giữ được cái mạng, nhưng gãy mất cái lưng, nằm liệt giường mấy năm nay. Mọi việc ăn uống vệ sinh đều trông cả vào Hồng Mai, chẳng thấy Hồng Mai đấy sao, tuổi còn trẻ, mà tóc đã bạc trắng mấy sợi rồi, các cháu nghe bác dặn đây. Thà chịu rét còn hơn, chớ có đắc tội với Sơn Thần, ngài nổi giận đấy. Sơn Thần ư? Liệu có thật không bác, hay là... Thưa thầy, chúng cháu về trước ạ, về đi,
Trời lạnh rồi, đi đường cẩn thận kẻo trượt. Bà nói này, tôi đã bảo bà bao nhiêu lần rồi, phải biết giữ mồm giữ miệng, đừng có nói năng lung tung, bà kể chuyện đó với bọn trẻ làm gì, chẳng phải là dọa chúng sao, tôi cũng chỉ vì lo cho chúng thôi, tuổi trẻ bồng bột lỡ lên núi gây họa thì sao, tôi kể chuyện thằng đại trụ ra, cũng là muốn chúng bỏ ý định thôi, để chúng biết sợ mà tránh, cho chúng từ bỏ ý định, con bé Thu Hồng chắc không sao, nghe xong chắc cũng biết sợ, nhưng còn thằng Lâm Mặc thì sao, bà xem, nó có phải đứa chịu ngồi yên không, cái đêm đầu tiên Lâm Mặc đến, nó chỉ dùng mỗi cái cán xẻng mà đã trị được tên phá hoại đó, con yêu quái mèo quấy phá bấy lâu nay, xử lý gọn, thằng bé này là hạng người nào vậy, nếu bà không nói, nó thấy mọi người không ai lên núi, có khi còn kìm nén được tính tò mò, nhưng bà nói thế này, với cái tính nó, càng cấm nó đi, nó càng muốn làm cho ra nhẽ, thế này thì làm sao đây, nó mà xảy ra chuyện gì, tôi biết ăn nói sao, với gia đình nó. Thằng bé này mệnh cứng, tâm tính lại ngay thẳng, biết đâu. Nó thực sự trấn áp được tà khí ở Ngưu Giác Sơn, tôi sẽ đưa hai món đồ cũ này cho nó, lúc nguy cấp, mong là bảo vệ được nó. Ai đó? Tôi đây, Trần Khải Minh. Chú Trần. Sao chú lại tới đây, chú vào nhà ngồi chơi, tôi không vào đâu. Cháu mở ra xem đi. Chú Trần, đây là mấy thứ này. Chú không dùng đến nữa, để không cũng rỉ sét cả ra. Cháu nhớ kỹ này. Người trẻ các cháu khí huyết vượng. Nếu thực sự không nhịn được, muốn ra ngoài đi lại cho khuây khỏa, thì cứ mang theo chúng. Ít nhiều cũng phòng thân được. Nhưng cháu phải hứa với chú, nhớ lấy một câu này, dưới chân núi, bìa rừng, đi dạo thì được. Tuyệt đối không được lên núi. Nhất là vào sâu trong Ngưu Giác Sơn, chỗ đó không phải nơi đùa được đâu. Cháu mà xảy ra chuyện gì, thím và chú, cả đời này sẽ ân hận mất. Chú Trần, chú yên tâm, lời chú cháu xin ghi nhớ, cháu tuyệt đối không tự ý vào núi mạo hiểm. Có mấy thứ này rồi. Trong rừng sâu núi thẳm, còn gì phải sợ nữa à? Đói rồi. Lâm, Thu Hồng, các cháu đến rồi, ngồi đi các cháu, sắp có cơm ăn rồi, để cháu giúp bác. Không cần đâu, Thu Hồng, cháu với Lâm, ngồi xuống đi, để bác bưng cơm ra là được, cháo chín rồi đây, ăn nóng đi các cháu. Bác ơi, bác đừng ưu tiên chúng cháu thế, sao bác lại uống nước rau, mà để chúng cháu ăn cháo đặc, đúng đấy bác ạ, bác ăn nhiều chút đi, dạy học tốn sức lắm. Bác với bác gái già rồi, ăn không được nhiều, uống nước rau là vừa rồi, nhưng mà, các cháu chê, bác già rồi sao? Bác ơi, thôi nào, bác bảo ăn thì cứ ăn đi. Cứ thế này thì không ổn. Không vào rừng sâu thì làm sao được, chỉ xem quanh chân núi thôi. Lâm Mặc, tôi định về chấm bài, còn anh? Thu Hồng, trưa nay tôi không qua, nhà chú hiệu trưởng ăn cơm đâu, nếu họ có hỏi, cô cứ bảo là tôi ra ngoài thôn dạo một chút, ngắm cảnh tuyết, được, vậy anh về sớm nhé, ngoài đó lạnh lắm. Mang theo dụng cụ đi. Đến dưới chân Ngưu Giác Sơn xem sao. Không đúng, vết gãy này lởm chởm quá, như thể bị thứ gì đó, có sức mạnh kinh khủng húc gãy, hoặc bẻ gãy vậy, loài vật nào mà lại khỏe đến thế nhỉ? Nhưng mùa đông gấu, chẳng phải đang ngủ đông sao? Mặc kệ nó đi, mang về rồi tính tiếp. Là sói. Mình phải bình tĩnh lại. Mình phải sống mà về. Tôi phải sống mà về.
Đồ súc sinh, chết đi. Hỏng rồi. Mình vẫn còn sống. Mình thực sự đã hạ được một con sói. Phải đi ngay thôi. Máu sói không biết sẽ dẫn dụ thứ gì tới nữa, đói quá, mẹ ơi. Thịt sói không được bỏ. Cái này cứu đói được. Xong đời rồi. Lâm Mặc. Trần, chú Trần. Thu Hồng. Lâm Mặc. Vẫn còn thở. Mau, giúp tôi đưa cậu ấy về. Nghe gì chưa? Cái cậu thanh niên trí thức ấy, thằng bé họ Lâm ấy, chuyện gì thì cái vụ trước kia ấy, cái đứa trừ được yêu mèo ấy, nó đấy, một mình nó mò vào, địa bàn của Sơn Thần rồi, thật hay đùa đấy, chán sống rồi à, nó lết về, máu me đầy người, nó dám từ tay Sơn Thần cướp về được con sói hơn 100 cân, sói ác, lại còn là sói độc, thời buổi này mà nó gặp được, sói độc rồi còn hạ được nó, thằng bé này sát khí nặng thật. Mà này, bộ da con sói bóng mượt, dày dặn lắm, thịt thì mỡ dày 3 ngón tay. Phen này đội thanh niên trí thức phát tài rồi, phát tài gì, tôi thấy là nhặt lại được cái mạng thôi, không nghe người ta bảo, nó sắp kiệt sức rồi à, đúng là kẻ tham ăn quên chết. Ôi mẹ ơi, cậu đúng là đồ gan lì. Một mình, mà hạ gục được con vật đó, nguy hiểm quá. Cậu làm liều quá đấy, quá liều lĩnh. Chị Thu Hồng, anh ấy không sao chứ? Có cần lên công xã không? Mời bác sĩ khám xem, chú Trần đã xem qua rồi, bảo cứ theo dõi đã. Chưa chết thì bỏ dậy mau. Nằm đó cho ai xem hả? Dẫn 3 đứa bạn cậu theo. Về nhà tôi ăn cơm, thím cậu hầm thịt xong rồi. Chú Trần. Thằng danh con này. Không bảo ai mà dám chạy ra đó. Đó là chỗ cậu nên đến à? 20 dặm đường tuyết. Lại còn kéo theo. Cái thứ nặng trịch này. Cậu làm chú sợ chết khiếp, cậu có biết không? Ba đứa bay súng vào. Khiêng cái thằng dở hơi này, về nhà chú. Cho nó húp bát canh nóng. Chết cũng không được để nó chết ở đây, trong cái nhà rách nát, lạnh lẽo đó. Vâng. Nhà Trương Lão Yên, cả xương lẫn thịt, 2 cân 7 lạng, đầy ắp đấy. Tôi mang về hầm đây. Bà con làng xóm nhớ cho kỹ, số thịt này là của người ta, đứa trẻ từ thành phố tới, đánh đổi bằng cả tính mạng đấy, bọn trẻ không dễ dàng gì, cách xa mấy ngàn dặm, từ tận kinh thành, lặn lội tới tận đây, chẳng có người thân thích, ăn không đủ no, mặc không đủ ấm, sau này, mọi người nhớ đùm bọc lấy nhau, nếu bọn trẻ có bề gì, chẳng may gặp khó khăn, giúp được gì thì giúp, nhà Lý Lão thuyên 2 cân rưỡi, mang chậu ra mà đựng, nhà góa phụ Triệu Đông con, cho thêm nửa cân lòng, thật sự nhờ cả vào Lâm thanh niên trí thức, thằng bé này gan dạ thật, lại còn tốt bụng nữa, đúng thế, đúng như lời cụ nói, sau này nếu họ cần giúp đỡ, chúng ta cứ nhiệt tình hỗ trợ, tôi, Lão Trương, chắc chắn là người đầu tiên. Dựa vào cái gì chứ? Tôn Chí Hải, cậu nói xem, dựa vào cái gì? Con sói đó đúng là Lâm Mặc hạ được, nhưng chúng ta đều là thanh niên trí thức cùng đến đây, là một tập thể mà, cậu ta phải chia thêm cho chúng ta chứ. Nhìn xem, chỉ có chút xương thịt này thì đủ cho ai anh, thế mà cậu ta lại hay, đang ở nhà hiệu trưởng, ăn ngon mặc đẹp, trong lòng còn coi chúng ta là đồng đội không? Đúng là ích kỷ, chính thế, chẳng có chút tinh thần, tập thể nào cả. Tôi thấy cậu ta bị chút công lao làm cho mờ mắt, quên mất mình là ai rồi, còn cả Hùng Kiến Bân và 3 đứa kia nữa, chắc giờ đang ở nhà hiệu trưởng ăn mảnh rồi, sao họ được ăn sẵn thế, còn chúng ta phải tự nhóm bếp nấu nướng. Sao họ không gọi chúng ta?
Còn coi nhau là đồng chí cùng về đây không? Đúng đấy, ba đứa đó đừng hòng ăn thịt. Đây là phần Lâm Mặc chia cho 7 người chúng ta, họ không giữ tình đồng chí. Thịt này không có phần họ. Hùng Kiến Bân, các anh còn mặt mũi mà về à? Các anh sang nhà lão Trần què, ăn mảnh mà không gọi chúng tôi, nói cho mà biết thịt này không có phần các anh đâu, chút thịt này, tôi với Chí Hải ăn còn chẳng đủ. Các anh có biết xấu hổ không? Lúc trước chúng ta bảo cùng đi thăm Lâm Mặc, hai anh đã nói thế nào? Chẳng thân chẳng thích, chết sao được mà lo. Xem cái gì? Giờ chia thịt rồi đấy à, giờ mới nhớ ra là đồng chí cùng về đây cắm chốt à, khốn nạn, số thịt này là của Lâm Mặc, đánh đổi bằng cả mạng sống đấy, các người muốn ăn mảnh à, để xem nắm đấm của tôi, có đồng ý không đã. Các người, Lâm Mặc suýt mất mạng rồi, vậy mà các người chỉ chăm chia chác miếng thịt, hiệu trưởng thấy chúng tôi rét quá, gọi qua uống bát canh nóng, cho ấm người thôi mà, thế mà bảo ăn mảnh à, sao các người lại thế? Thật quá đáng. Sao nào, định đánh tôi đấy à? Nhào vô, Hùng Kiến Bân, đừng tưởng tôi sợ anh, câm mồm. Lúc Lâm Mặc nằm đó, thoi thóp thở. Các người ở đâu? Giờ chia thịt mới nhảy ra à? Tôi bảo cho các anh biết, số thịt này là chia cho Kháo Sơn Chuân, cho từng nhà một, Lâm Mặc muốn cho ai, đó là tình nghĩa của nó, đội trưởng chia thế nào, đó là quy định của thôn ta, còn muốn ăn thịt à, cái loại như các anh, chỉ đáng ăn cứt thôi. Ba đứa các anh, được đấy. Biết thương bạn bè, biết phải trái, sau này có khó khăn gì, cứ tìm tôi. Đồ vong ơn bội nghĩa, đồ vô liêm sỉ. Chú Trần ơi, hôm chú với Thu Hồng đón cháu thấy trên tay chú cầm khẩu súng 5-6 bắn, sao chú lại có thứ đó, cả dao với cung nữa, rốt cuộc trước đây chú làm gì, nói nhảm, súng ống gì chứ, cháu hoa mắt rồi à, tao chỉ là gã thầy giáo nghèo thôi, còn con dao với cái cung rách đó nữa, đều là từ hồi xưa, tôi nhặt được trên núi, nhặt được à, cậu không hiểu tiếng người à, đã bảo là nhặt được, làm gì có chuyện nhặt được, đồ tinh xảo thế kia, để tôi cũng lên núi nhặt xem sao, trên núi đầy xác chết, hồi xưa giặc giã, thổ phỉ nhiều, ai mà biết được là của, thằng ma nào bỏ lại, tao nhặt được thì là của tao, mày định tố cáo tao tàng trữ vũ khí à, chú Trần, cháu không có ý đó, không có ý đó à, thế thì câm mồm vào, cút sang một bên, đừng có lởn vởn trước mắt tao, còn lại nhải nữa, tin tao cho ăn đòn không? Răng con sói này, trừ tà được đấy, để sau này mày không dính phải thứ không sạch sẽ. Phải rồi, tấm da sói thuộc xong rồi, cho mày với con bé Đinh đấy, mỗi người một cái đệm da sói, nằm lên thì ấm, lại chống ẩm tốt, mùa đông cũng dễ chịu hơn nhiều, không được, da này phải để bác và thím dùng, chân tay bác không tốt, sợ nhất là nhiễm lạnh, da này là hợp nhất, để cháu làm cho bác một đôi, băng đầu gối thật dày, cháu với Thu Hồng còn trẻ, chịu được hết, nói bậy, tôi không cần, cho thì cứ cầm lấy. Cháu nhất định phải làm băng đầu gối cho bác, hai bác cháu cãi nhau chuyện gì thế, thôi thôi, đừng tranh cãi nữa, da tốt thế này, tấm lòng của hai cháu, bác hiểu cả, nhưng giờ này, chẳng gì bằng, cái bụng no là thực tế nhất, theo bác. Đống da này, thuộc xong cũng bán được ít tiền, nhưng trong thôn mình ai nỡ dùng. Hay là thế này, mai tôi có việc đi, họp trên công xã, để tôi mang tấm da này ra trạm thu mua của hợp tác xã, đổi lấy lương thực, ngô xay, phân lương, đó mới là thứ cứu đói lúc này. Lương thực đổi được, các người cứ giữ lấy phần lớn, dù sao Lâm Mặc cũng đang ăn cơm nhà các người, số còn lại chia cho mấy hộ khó khăn nhất trong thôn, thế nào, tôi thấy được đấy. Được, cứ làm theo lời đội trưởng đi. Bố mẹ đừng lo cho con. Ở đây, tốt lắm. Lâm Mặc giỏi lắm. Dạo trước, con săn được cả sói, nhà nào trong thôn cũng được chia thịt. Bác hiệu trưởng với thím cũng rất quan tâm chúng con, thường gọi chúng con sang ăn cơm. Lâm Mặc biết nhiều thứ lắm, biết cả sửa bàn ghế, lại còn kể cho chúng tôi bao nhiêu chuyện hay. Có cậu ấy ở đây, hình như cũng đỡ khổ hơn nhiều. Củi lửa đốt nhanh thật đấy. Nếu hai người ở chung một gian thì sao nhỉ? Mình đang nghĩ cái gì thế này? Nhưng nếu Lâm Mặc chủ động đề nghị thì sao? Đứa nào động vào đống củi tao bổ đấy, hét cái gì mà hét? Củi nhặt về, chẳng phải để đốt à? Đêm qua các cậu ngủ say như chết, trong nhà lạnh như cái hầm băng. Tôi với Tôn Chí Hải dậy thêm củi, cho thêm mấy thanh thôi mà. Sao nào, việc này cũng phải quản à?
Tài sản tập thể ai cũng có phần dùng chứ, chúng tôi cũng chỉ sợ mọi người bị ốm vì lạnh thôi. Đồng chí Hùng Kiến Bân, đừng có hơi tí là bày đặt chủ nghĩa tiểu đoàn thể nhé, đừng có tính toán chi ly, nói bậy, các người chỉ thêm vài thanh thôi sao? Chúng tôi làm lụng vất vả, đào được đống củi khô này là để dành lúc rét nhất hoặc dùng lúc nửa đêm. Các người hay thật, đem đốt sạch cả rồi. Có giỏi thì tự đi mà nhặt. Tôn Chí Hải, Vương Quyên, nếu các người ngày thường cũng góp sức thì đốt bao nhiêu cũng chẳng ai nói, đằng này cứ đến lúc đi nhặt củi thì các người lại kêu ốm đau. Không thì lại bảo đi tính sổ giúp bà con, chẳng làm gì cả mà còn muốn đổ tội cho người khác. Thế tôi có nên nói các người không có tinh thần tập thể không? Tối qua tôi dậy, thấy chị Vương Quyên lấy đống củi ẩm của chị ấy nhặt nhét xuống dưới lò, chẳng cháy nổi tí nào, rồi quay sang lấy củi của anh Hùng, mấy khúc củi khô đã chẻ, nhét vào lò. Lý Vệ Hồng, cô vu khống người tốt, cái chỗ quái quỷ này lãnh chết đi được, đốt thích củi mà cũng phải nhìn sắc mặt các người hùa nhau bắt nạt tôi. Còn chuyện hôm trước nữa, cái gì, hôm cô nấu cháo, đáy nồi còn đặc thế kia, rõ ràng cô đợi tôi với Tôn Chí Hải ăn xong, rồi các người mới chia nhau ăn mảnh. Tôi đã giải thích rồi. Tôi sợ cháo đặc cháy đáy nồi, đồng chí Vệ Hồng, đó rõ ràng là cô thấy, bị đồng chí Vương Quyên vạch trần, nên mới bịa cớ thôi, nếu đồng chí Vương Quyên không phát hiện, thì các người có nói không, vả lại, lương thực là của chung, chia thì phải công bằng, hôm đó chẳng phải, đã cho các người xem rồi sao, mỗi người chỉ được nửa thìa, còn lôi ra nói nữa à, ông muốn phá hoại đoàn kết đấy à, đồng chí Tôn Chí Hải, đồng chí Vương Quyên, hai người còn gì muốn nói không? Ai mà biết được ngày thường, lúc chúng tôi không có ở đây, các người có phải là lén lút nấu nướng riêng không? Bắt trộm đi, đồ trộm củi. Chẳng phải là người ở điểm thanh niên trí thức sao? Là thanh niên trí thức Tôn và Vương đấy à? Thế này là ăn trộm củi, thanh niên trí thức làm ăn thế này, thật chẳng ra làm sao, được lắm. Lúc chúng tôi chia thịt, thấy các cháu tội nghiệp, chẳng bớt phần nào của các cháu, thế mà các cháu lại dám đi ăn trộm. Đống củi này là cả nhà tôi, từng chút một, gom góp từ mùa hè đấy. Các cháu muốn làm chết rét cả nhà tôi à? Bác Triệu, bác gái ơi, hiểu lầm thôi ạ. Chúng cháu thấy đống củi này hình như sắp đổ nên định giúp bác xếp lại thôi ạ. Nói láo, xếp lại à? Xếp lại mà dùng bao tải à? Rõ ràng là chúng mày ăn trộm, khám đi, xem chúng nó còn giấu cái gì nữa. Có cả lương thực này, lương thực. Chúng nó còn lén giấu lương thực, hèn gì mỗi lần đến lượt chúng nó nấu cơm, cháo loãng như nước lã, hóa ra là bớt xén, lương thực để làm của riêng. Vương Quyên, Tôn Chí Hải, chúng mày không phải là người. Dân làng đói đến dán lưng vào bụng, mà chúng mày dám lén giấu lương thực. Đúng là đồ ăn mành, cút khỏi Kháo Sơn Chuyên ngay, loại sâu mọt này, thôn chúng tôi không chứa chấp. Đồ ăn cháo đá bát, phụ công Lâm Mặc đã đánh đổi cả tính mạng để lấy thịt về cho các người, phụ lòng đội trưởng rồi, phụ cả tấm lòng bà con, chúng tôi biết làm sao đây, ngày nào cũng làm mà chẳng đủ ăn, chúng tôi chỉ muốn dành dụm chút đồ ăn, các người đang xâm phạm quyền riêng tư đấy, là vu khống, tôi sẽ lên công xã kiện các người, dừng tay cả đi, các người ăn trộm tài sản tập thể và cá nhân, bớt xén khẩu phần của bà con, cứ đi mà kiện, đi lên công xã ngay đi, để lãnh đạo xem thử, thanh niên trí thức kiểu gì mà lại làm ra loại chuyện này. Mọi chuyện đã rõ ràng rồi. Tôn Chí Hải, Vương Quyên, hành vi của hai người không xứng làm thanh niên trí thức, càng không xứng ở lại Kháo Sơn Chuân. Từ hôm nay, khẩu phần tự lo lấy, nhà kho cũng đừng ở nữa, tự tìm chỗ mà ở đi. Tôi sẽ báo cáo ngay lên công xã, tôi sẽ báo lên cấp trên, xử lý chuyện của các người trước khi công xã trả lời. Từ nay về sau, việc lao động tập thể, các người cũng khỏi cần tham gia, chúng tôi không tin các người nữa. Giờ làm sao đây Chí Hải? Chúng ta phải làm sao đây? Nếu bị trả về thật, thì tôi thà chết còn hơn. Có cách rồi. Lâm Mặc, anh cứu chúng tôi với. Chúng tôi biết sai rồi, thực sự biết sai rồi, chúng tôi không thể bị trả về. Như thế là tiêu đời rồi, anh Lâm Mặc ơi, trước đây là chúng tôi sai, chúng tôi không phải con người, anh rộng lượng bỏ qua cho, nói giúp chúng tôi với đội trưởng, xin ông ấy một lời, cho chúng tôi một cơ hội, để sửa đổi, sau này chúng tôi không bao giờ dám lười biếng gian dối nữa, chúng tôi không dám nữa đâu, chúng tôi xin thề, các anh chị đã làm gì? Sao nào? Việc mình làm, mà còn chẳng dám nói ra sao, thế mà lại dám đến cầu xin tôi, muốn tôi nói đỡ cho các anh chị à? Các anh chị làm quá quất lắm rồi. Đội trưởng và bà con nổi giận, là phải thôi. Dù tôi có nói đỡ, cũng chẳng ích gì. Hơn nữa, tôi cũng chẳng muốn giúp. Sắp Tết rồi, tôi sẽ nói với đội trưởng. Ít nhất để các anh chị ăn Tết xong đã. Mùa đông năm nay, dễ thở hơn trước nhiều.
Ai bảo không phải chứ? Chẳng riêng gì năm nay, từ sau năm 49, năm sau lại khá hơn năm trước. Đúng thế, nhưng từ khi chú Lâm đến, đời sống mình lại càng dễ chịu hơn. Tôi chợt nhớ ra, trước có bà con nào đó đã mang cho mình hũ dưa muối, bà con đối với mình tốt thật đấy, phải đấy, phải đấy. Nhưng có kẻ lại còn đi trộm đồ của bà con, đúng là đồ xúc sinh, anh nói cái gì đấy? Nói đồ xúc sinh đấy. Giờ Đinh Thu Hồng và mấy người đó có phải đang ăn sủi cảo không nhỉ? Đinh Thu Hồng ngay từ đầu đã bám lấy Lâm Mặc rồi, không thì sao lại được làm giáo viên, giờ lại còn được ăn sủi cảo, dựa vào cái gì chứ? Dựa vào cái gì mà Đinh Thu Hồng lại được sống sung sướng thế? Nếu tôi có thể cướp Lâm Mặc từ tay Đinh Thu Hồng, xét về nhan sắc tôi đâu có kém gì nó, xét về độ khôn khéo, tôi còn nhanh nhạy hơn nó nhiều, trước đây là do tôi quá ngu ngốc, tự chặn đường mình. Nếu mà lấy được Lâm Mặc thì những thứ Đinh Thu Hồng đang hưởng thụ chẳng phải đều là của tôi sao? Lâm Mặc, tôi cầu xin anh, tôi không thể bị trả về được, anh giúp tôi với, chỉ cần anh chịu giúp tôi làm gì cũng được, thậm chí nếu anh muốn tôi, cũng được hết. Đinh Thu Hồng, anh nhìn xem, Lâm Mặc chẳng phải cũng với ai cũng được sao? Vương Quyên, tôi không biết mình đã làm gì khiến cô hiểu lầm như vậy, nhưng giờ tôi nói thẳng với cô, tôi, Lâm Mặc, không phải hạng người dễ dãi, cũng không vì chuyện đó mà xin xỏ cho cô đâu. Kháo Sơn Chuân, Lâm Mặc, tôi nhất định sẽ quay lại, đến lúc đó, tôi sẽ bắt các người phải quỳ xuống cầu xin tôi. Giờ làm sao đây? Bị trả về rồi thì còn làm được gì nữa? Thế này chẳng khác nào giết tôi rồi. Đi thôi, giờ chưa đi được, chốc nữa muộn mất, lên đến huyện là muộn lắm rồi. Đội trưởng, tôi xin ông, lúc ông làm những việc này, sao không nghĩ đến hậu quả? Chú Triệu ơi! Giờ trong thôn trông thấy rõ là chẳng còn hạt gạo nào rồi, mấy tấm da sói trước đây. Nhân tiện lúc đưa hai người kia, thanh niên trí thức đi, chú đã đi xem rồi, nhưng lạnh quá. Chẳng có ai cả. Nhưng nếu không có gì ăn, nhiều người sẽ chết đói mất. Sắp đến mùa xuân rồi, ngay cả thím cũng vì không có gì ăn mà đổ bệnh. Nếu cứ tiếp tục thế này. Thím ơi, thím uống chút đi, uống nhiều mới mau khỏe được. Cháu à, đừng đưa cho ta nữa. Ta không cần nữa đâu. Các cháu còn trẻ, còn làm việc được. Các cháu giữ lấy mà ăn. Lâm Mặc, đứng lại đó cho tôi. Định đi đâu đấy? Lâm Mặc, quay lại ngay. Lâm Mặc. Khốn kiếp thật. Chẳng phải giỏi hại người lắm sao? Ra đây. Móc hết, ruột gan phèo phổi lòi hết cả ra rồi, dâng cho bác đội trưởng, cho bác hiệu trưởng nhắm rượu bồi bổ. Lâm Mặc, đợi đã. Quay lại đi. Bác Trần bảo tôi nhắn cậu, không được lên núi, lệnh cấm đấy. Mau quay lại đi. Về nhà nằm yên đó, chăm sóc thím cho tốt, đợi tôi về. Đừng có theo mà gây thêm chuyện. Không được khóc. Khóc ngoài trời, nước mắt đóng băng đấy. Tôi đi tìm bác Trần tính cách khác. Lâm Mặc, cậu nhất định phải sống sót đấy. May mà hồi Tết, lấy tháng phụ cấp, ra cửa hàng bách hóa, mua mấy quả pháo này, vốn định tặng con của Hạ Hồng Mai đấy. Nhưng bị Hồng Mai từ chối, vì con còn bé quá. Thần núi ơi, hôm nay tôi phải xem, ông là cái thứ gì? Thu Hồng, nó, không về cùng cháu à? Chú Trần, cháu không sao cản được nó. Chú, còn cách nào khác không? Thu Hồng, đi đi, mau đến nhà đội trưởng. Bảo ông ấy gọi thêm mấy người đàn ông vào núi tìm Lâm Mặc. Cứ bảo là tôi, Trần Khải Minh. Cầu xin bà con, cầu xin mọi người. Để tôi đi. Nếu mà đụng phải nó thì mất mạng mất. Không được, tuyệt đối không để nó đuổi kịp. Tạm thời an toàn rồi.
Cho mày húc này, cho mày hung dữ này. Lâm Mặc, cậu nhất định không được xảy ra chuyện gì đấy. Đội trưởng, ở đây có dấu chân của Lâm Mặc. Trên núi vẫn có người đi săn à? Tiếng súng đấy à? Không phải. Tiếng này không đúng. Lâm Mặc, chắc chắn là Lâm Mặc gặp rắc rối lớn rồi. Lâm Mặc. Nhìn gì? Không, chưa chết đâu. Mau lại đây giúp tôi khiêng con vật này, mang về đi, thím ơi. Được cứu rồi. Ôi mẹ ơi là mẹ. Lâm Mặc, cậu đúng là đồ gan lì, thật là người cứng rắn, một mình mà hạ gục được con quái vật đó, thật không tin nổi. Trời đất ơi. Tiên giáng trần hay sao ấy, đừng đứng ngẩn ra đó nữa, mau mau, con thú này, trói chặt lại rồi khiêng về, Hùng Kiến Bân, cậu khỏe, đi tìm đòn gánh đi. Anh em không cần nói nhiều, bám chắc vào, để anh Hùng cõng một đoạn. Khá lắm, thằng bé này. Vất vả rồi, bà con vất vả rồi, cuối cùng cũng đợi được các cháu về. Chú đội trưởng ơi, thím hiệu trưởng, sắp không xong rồi, là do thiếu chất, về mau lên, lấy bát tiết lợn nóng, nấu lên cho thím ấy uống, giữ lấy hơi thở. Chú biết rồi, lắm lời quá, để lại chút gì cho ấm bụng đi. Kẻo chưa về đến nhà, cậu đã lăn đùng ra rồi. Thu Hồng, lấy bát tiết lợn này, nấu cho thím con đi, uống nóng đi, bảo thằng Lâm Mặc chuẩn bị đủ phần cho nó rồi, cứ bảo ăn thoải mái đi, đừng có tiết kiệm. Nhanh lên, mang sang cho thím cháu đi. Đun nước đi, cạo lông đi. Hôm nay, tôi mời cả thôn ăn cỗ thịt lợn. Nghe đây, con lợn này là Lâm Mặc đánh đổi bằng mạng sống mới có được, theo lệ thôn mình mà làm. Các bác, các chú, anh em ở đây, ai cũng có phần, không thiếu ai. Ăn xong, cứ mang bát đĩa nhà mình đến. Phần cho vợ con, mang về một phần, cho cả nhà được bữa tươi. Còn kẻ khác, thì thôi, một giọt nước canh cũng không có. Nghe rõ chưa? Đây không phải việc công, là phần của người đánh sói lần trước. Thanh niên trí thức Lâm Mặc, mẹ kiếp, lại lẻn một mình, xông vào Ngưu Giác Sơn rồi, đi cả nửa ngày trời, đến giờ vẫn bặt vô âm tín. Sống chết thế nào chẳng rõ. Thầy hiệu trưởng đã lên tiếng, nhờ anh em ta vào trong đó, giúp một tay, việc này không ép buộc, tùy tâm tự nguyện. Ai muốn cùng tôi Triệu Đại Sơn, mạo hiểm thì đứng ra đây, ai không muốn đi, giờ cứ quay đầu về nhà, tôi không cản, cũng chẳng nói nửa lời. Ông có đi không? Ông nói thừa rồi. Lâm Mặc, thanh niên trí thức trước đây vì chúng ta, trước đây, ông quên rồi à? Cho tôi một chân, thằng Lâm là anh em của chúng ta, không thể bỏ mặc nó. Chú Trần, Lâm Mặc lấy tiết lợn cho thím đếch. Lão Triệu, ông thế này thì hèn quá đấy. Ông thì giỏi rồi, thấy thịt lợn mà không thèm à? Giỏi cái nỗi gì, làng mình bao lâu rồi, chưa được thấy miếng thịt nào, đúng đấy, no cái bụng, đã là giỏi lắm rồi. Đừng đứng ngẩn ra đó nữa, về nhà lấy chậu đi, bưng thêm chậu nữa cho người trong nhà, về thôi, cho họ nếm chút vị ngọt. Được, chú Triệu, hay là mình chia cho người khác, một chút đi chú, chia cái gì mà chia, tôi quyết định thế nào thì là thế ấy, hôm nay ai bỏ sức, ai vào rừng, thưởng thêm 2 cân thịt, mang về nhà mà ăn, còn lại thì không có miếng nào hết, dựa vào đâu mình bán mạng làm lụng, còn họ ở nhà trốn tránh, mà vẫn được ăn thịt không, phải thế chứ, thế mới công bằng. Nói xem nào, thằng danh này, hôm nay lại định giở trò gì đấy, cái thói khoe khoang của cậu. Bác đừng giận, phen này nguy thật đấy.
Suýt nữa thì không về được, cháu cứ tưởng không được gặp bác và thím nữa. Cháu leo lên cây thông già, nhắm vào con to nhất bên dưới, con lợn rừng ấy, phát tên đầu tiên, cắm phập vào cổ nó. Mũi tên cắm ngập một nửa. Nó đau quá. Lồng lộn cả đàn lên, húc ầm vào gốc cây. Lúc đó cháu sợ cây đổ thật. Cháu vội lắp tên tiếp. Chớp lúc nó ngẩng đầu, bắn một phát. May mà trúng, xuyên thẳng qua đầu, xuyên từ mắt này sang mắt kia, nó giãy một lúc rồi chết. Con lợn đổ xuống rồi, đàn lợn vẫn vây quanh, không chịu đi, lúc đó cháu cuống cả lên, mùi máu tanh quá. Để lâu không ổn. Nhỡ đâu gọi cả đàn sói đến, hoặc thứ gì ghê gớm hơn. Thì tôi đúng là bỏ mạng ở đó rồi. Thế là tôi sực nhớ ra, mấy quả pháo nhị đề đã mua. Mấy phát đầu chỉ dọa lui, được lũ lợn rừng, phải 2 phát sau, bắn trúng ngay đầu con lợn to thứ hai. Nó mới chịu chạy. Xin hỏi ai là đồng chí Lâm Mặc? Tôi là Lâm Mặc đây. Ông là? Đồng chí Lâm Mặc, ngưỡng mộ đã lâu. Tôi ở cửa hàng cung tiêu công xã, tên là Lưu Vi Dân, con lợn rừng cậu gửi lên xã hôm trước đã giải quyết được vấn đề lớn cho chúng tôi đấy. Tôi đến đây để cảm ơn cậu và muốn làm quen với tay săn trẻ giỏi nhất trong vòng mấy chục dặm quanh đây. Sao thế ông Trần? Không có gì. Vừa đang nói chuyện với Lâm Mặc về cách cậu ấy săn con lợn rừng đó. Ông Trần, ông không thấy đấy thôi, lúc đó Lâm Mặc. Chú Triệu, chú đến đây có việc gì à? Tôi muốn đến bàn với cháu việc này. Số thịt lợn rừng lần này chúng ta ăn không hết. Tôi định mang số thịt này bán cho cửa hàng cung tiêu đổi lấy ít lương thực. Dạ, tất nhiên là được ạ, đổi lấy lương thực về, ít nhất cũng đỡ chật vật lúc này. Vậy tôi đi ngay đây. Không vội. Trời tối rồi. Để mai hãy hay. Chủ nhiệm Lưu khen thế. Cháu lại đâm ra kiêu ngạo mất. Chủ nhiệm Lưu, ngọn gió nào đưa ông đến cái trường nghèo này thế? Hiệu trưởng Trần, tôi đến đây là để cảm ơn đồng chí Lâm đây. Tiện thể, tôi cũng muốn bàn với cậu ấy, một mối làm ăn lâu dài, vật tư cửa hàng cung tiêu giờ cũng chẳng dư giả gì, lương thực thì còn đỡ, chỉ thiếu thịt thà thôi. Đồng chí Lâm có tài này. Thật quá tốt rồi. Chỉ cần sau này, anh còn săn được mấy con như lợn rừng. Bất kể là gì, cứ mang hết đến chỗ tôi, Lưu Vi Dân, đại diện hợp tác xã, xin đảm bảo luôn thu mua giá cao nhất, tiền trao cháo múc, không nợ nần gì cả. Chủ nhiệm Lưu, cảm ơn ông đã tin tưởng tôi. Nhưng vào Ngưu Giác Sơn săn bắn, thực không đơn giản, như ông nghĩ đâu, lần này tôi về được, chỉ là nhờ may mắn thôi. Hơn nữa sao nào, thú rừng trong núi đó, không phải của riêng Lâm Mặc tôi. Lần này là do tình thế cấp bách, nên tôi mới phải làm vậy. Sau này, tôi không dám hứa trước điều gì. Tôi cũng không muốn coi đây là cái nghề kiếm sống, đồng chí Lâm à, tôi hiểu nỗi lo của đồng chí, nhưng làm giàu phải mạo hiểm chứ. Hơn nữa, đồng chí làm vậy cũng là vì tập thể, đóng góp cho xã thôi, tôi thấy Lâm Mặc nói đúng, cái vùng New Jackson đó, quái gở lắm. Lần này may mắn không xảy ra chuyện gì. Chuyện này, tôi nghĩ nên dừng lại ở đây thôi. Nhiệm vụ chính của cậu ấy vẫn là dạy học. Được rồi. Người đưa thư đến rồi. Từ từ thôi, có thư cho mọi người đây. Đinh Thu Hồng có đây không? Tôi đây. Hóa ra, được người thân nhớ tới là cảm giác này sao? Thu Hồng, sao thế? Nhà có chuyện gì à? Tôi xem được không? Chuyện của tôi anh cũng biết rồi đấy. Anh xem đi. Thư của mẹ Đinh Thu Hồng. Vấn đề của bố Thu Hồng vẫn chưa giải quyết xong. Họ còn quy chụp nặng nề hơn. Tính chất vụ việc đã nghiêm trọng hơn rồi. Tin mới nhất là họ có thể bị đày đi một nông trường xa xôi nào đó để cải tạo lao động. Hơn nữa Thu Hồng còn một đứa em gái mới 7 tuổi. Mẹ cô ấy không yên tâm gửi con cho họ hàng dưới quê. Cũng sợ người ta không chịu nhận nuôi em gái Thu Hồng. Thu Hồng. Lâm Mặc. Tôi phải làm sao đây? Tôi không yên tâm về em gái. Nó còn nhỏ quá. Thu Hồng. Cô về trước đi. Để tôi nghĩ đã, để tôi suy nghĩ kỹ.
Ai đấy? Đừng khóc nữa, sửa soạn đồ đạc đi, tôi sẽ cùng cô về Bắc Kinh một chuyến, để thăm bác trai bác gái, để tôi nghĩ cách. Quan trọng nhất là, đón em gái cô ra, đưa về Kháo Sơn Chuân, đón nó về, đưa về đây. Nhưng mà, không nhưng nhị gì cả, ở thành phố không ai trông nom, mang theo bên mình cho yên tâm. Ai đấy? Là cháu, Phải Sơn đây ạ, cháu là Lâm Mặc. Tiểu Lâm à, cháu với thầy Khải Minh, hẹn nhau cùng đến à, thầy ấy vừa mới đến, cháu cũng đến rồi, vào đi, vâng ạ, bác Đại Sơn. Bác Đại Sơn, cháu định tìm bác trước, rồi mới tìm bác Khải Minh. Không ngờ hai bác lại ở cùng nhau, có chuyện gì thế? Bố của Thu Hồng, vì vài chuyện. Giờ bố mẹ cô ấy, phải đi cải tạo ở nông thôn, nhưng Thu Hồng còn một đứa em gái 7 tuổi không ai chăm. Tôi định đưa cô ấy về Bắc Kinh một chuyến, một là cố gặp bố mẹ cô ấy, hai là đón em gái cô ấy về đây, để cùng sống. Tôi đến xin phép hai bác. Hồ đồ. Lâm Mặc à, cháu tính kỹ chưa? Đây không phải chuyện nhỏ. Thế này khác nào tự vác thêm một gánh nặng lớn, cháu đã nghĩ kỹ chưa? Khẩu phần ăn của Đinh Thu Hồng đã định mức rồi, một người thắt lưng buộc bụng, còn chẳng đủ ăn, làm sao nuôi nổi một đứa trẻ 7 tuổi. Cháu sẽ giúp cô ấy. Cháu bớt khẩu phần của mình, chia sẻ ra một ít, lên núi săn bắn, xuống sông bắt cá, chắc chắn không để đứa bé đó đói. Cháu không thể trơ mắt nhìn hai chị em họ khổ sở được. Thằng bé này đã quyết định rồi thì bác cũng không cản nữa. Đi đường cẩn thận. Ra Bắc thì tùy cơ ứng biến. Đừng có gây chuyện. Còn chuyện trường lớp, cháu đừng lo. Được rồi. Thấy cháu có trách nhiệm. Bác đồng ý. Đi lại xa xôi vất vả, việc cũng chẳng dễ dàng gì. Các cháu cứ ở lại thêm vài hôm, lo liệu cho xong xuôi, rồi hãy về. Cháu cảm ơn bác Triệu. Các cháu này, thôi bỏ đi, giờ nói nhiều cũng chẳng ích gì, ngồi vững đi. Bác Triệu tùy miệng lưỡi thế thôi, nhưng lòng lại thương tôi và Thu Hồng đấy. Muộn rồi, mai chúng ta đi hỏi xem xe khách huyện mấy giờ chạy, nếu được mai các cháu đi luôn được. Có phải đồng chí Lâm đây không? Đội trưởng Triệu, các anh chị đến đây có việc gì thế? Không có gì đâu à, chỉ là Lâm Mặc và các bạn ấy đang định về Bắc Kinh giải quyết chút việc gấp. Về Bắc Kinh ư, thế thì là việc lớn rồi, đi đường vất vả lắm đấy, khéo thật. Hợp tác xã mình đang có chiếc xe tải giải phóng, sáng mai xe đi Hắc Hà, chở ít hàng khan hiếm. Tôi quen bác Tài Chu, các cháu đừng chen chúc, chuyến xe muộn mất rồi, vừa lạnh vừa khổ. Để tôi bảo bác Chu một tiếng, cho các cháu đi nhờ, đưa thẳng các cháu đến ga tàu Hắc Hà, thế chẳng tiện hơn sao? Chủ nhiệm Lưu, việc này thật sự cảm ơn bác nhiều lắm. Làm phiền bác quá. Có gì mà phiền? Tiện tay thôi mà. Lâm này, nếu muốn cảm ơn chú, thì đợi các cháu quay lại nhé, cháu giúp bác một việc nhỏ được không? Chú làm chủ nhiệm hợp tác xã này, khó làm lắm cháu ạ, trên giao chỉ tiêu hàng năm. Thời buổi này, hàng hóa không lo không bán được, nhưng mấy món đặc sản núi rừng, nguồn hàng khó kiếm quá. Không hoàn thành nhiệm vụ, cấp trên lại kiểm điểm, phê bình. Thế này nhé, đợi cháu quay lại, rảnh rỗi, lên núi kiếm cho chú ít đồ, như mấy món ngon lần trước ấy, lợn rừng, hoẵng, gà rừng, gì cũng được, da thú, thịt thà, chú đều mua giá cao nhất cho, chắc chắn không để cháu thiệt, coi như giúp chú, cũng là giúp công xã mình, giải quyết khó khăn thực tế mà, đúng không nào, chú Lưu? Cháu hiểu ý chú rồi. Đợi chúng cháu về sẽ bàn kỹ hơn, cháu nhất định sẽ cố gắng hết sức, sảng khoái. Chú đợi câu này của cháu đấy, thế thì chốt vậy nhé, lần này các cháu về, nhất định phải cẩn thận, chú ý an toàn đấy, có biết không? Cháu biết rồi, chú Triệu, chú nói suốt dọc đường rồi, chẳng biết bao nhiêu lần, cháu nghe đến mòn cả tai rồi, nói bao nhiêu lần, cháu vẫn chẳng để tâm. Thu Hồng, cô yên tâm. Lâm Mặc, cảm ơn cậu. Các cháu là người chủ nhiệm Lưu, bảo đến ga tàu đấy à? Chúng ta phải nhanh lên, không thì hôm nay không tới nơi đâu. Chú Triệu, cảm ơn chú. Mua 2 vé đi Bắc Kinh. Không có chuyến thẳng, nhưng có chuyến trung chuyển, lấy không? Nhanh lên. Lấy, cho tôi 2 vé. Vận may mình tốt thật, ghế lại còn ngồi cạnh nhau nữa. Phải. Lâm Mặc, tôi chưa từng kể với anh chuyện bố mẹ tôi sao, em muốn kể không?
Không sao, những chuyện này, sau này anh cũng sẽ biết thôi. Hóa ra bố mẹ Đinh Thu Hồng không phải trí thức bình thường mà là chuyên gia đầu ngành về cải tạo đất và giống cây trồng, có nhiều thành tựu lớn, tiếc là chuyên môn và lối làm việc tận tụy ấy lại trở thành bằng chứng tội xa rời quần chúng của họ. Lâm Mặc, sau khi đến Bắc Kinh, anh có về nhà không? Thôi bỏ đi. Dù có về, chắc họ cũng chẳng muốn gặp tôi đâu. Vậy anh đi cùng em đi. Tiểu Mặc, bác Trương, sao cháu lại quay về? Vào nhà ngồi đi cháu. Cháu chào bác ạ. Em nó bị làm sao thế bác? Chẳng nói làm gì nữa, chẳng hiểu sao nữa. Hôm kia đi mẫu giáo về, vẫn đang bình thường, tôi đến tự nhiên sốt cao. Bế ra trạm y tế. Họ bảo là bị cảm cúm do virus, có dấu hiệu co giật do sốt cao. Họ kê thuốc rồi bảo mang về theo dõi, cứ sốt thế này mãi, chỉ sợ hỏng hết cả não. Sốt ruột quá cháu ạ. Bác ơi, bác trai ạ, cháu cũng chẳng giúp được gì cho em, đây là thứ cháu kiếm được ở Đông Bắc, răng sói đấy ạ, người ta bảo cái này trừ tà tốt lắm, bác đeo cho em đi à, mong em được bình an, lần này từ Đông Bắc về. Cháu có mang ít quà, đặc sản vùng đó, biếu hai bác dùng thử ạ. Hai bác cứ bận việc đi, chuyện của em ạ, cháu xin phép về ạ, Lâm Mặc. Cảm ơn cháu vẫn nhớ đến bác và chú. Bác Trương ơi, bác là người lớn tốt với cháu nhất, cháu không bao giờ quên bác đâu ạ. Lâm Mặc, anh đến rồi à? Thế nào rồi? Cấp trên đã quyết định rồi. Đẩy họ lên vùng Tây Bắc, một nơi nông trường khổ cực vô cùng để cải tạo lao động. Mai phải đi làm thủ tục ngay, rồi lên đường luôn. Cảm ơn cháu. Cảm ơn cháu lúc này vẫn đến thăm bác, vẫn ở bên Thu Hồng. Việc này đâu liên quan đến cháu. Bác ơi, chú ơi. Cháu với Thu Hồng là đồng đội, từng nương tựa vào nhau, cháu làm vậy là phải rồi, bác chú đừng lo quá, rồi sẽ có cách thôi. Bà nó ơi, bà sờ thử xem, trán con bé, hình như bớt nóng rồi. Thật đấy, mẹ ơi, con đói. Con muốn uống nước bột. Mẹ đây, mẹ đi nấu ngay đây, mẹ đi ngay. Được rồi, cuối cùng cũng tỉnh rồi, biết đói là tốt rồi. Chú bác tốt quá. Chỗ này, cách chỗ chúng cháu cắm bản, không xa lắm đâu, thế này thì yên tâm rồi, chúng cháu quen nhiều người ở đó lắm. Đến lúc đó, chúng cháu nhất định sẽ thường xuyên qua thăm bác, nhờ người giúp đỡ bác, chắc chắn không để bác chịu thiệt đâu. Cậu nhầm rồi, tổ chức, nơi cải tạo của các bác đã có sắp xếp khác. Cho cậu đây. Xong rồi. Nông trường 353, khu Hắc Hà, thế này thì xa Kháo Sơn Truyền quá, chẳng gần đâu. Thủ trưởng ưng, tại sao lại thế này? Vừa rồi chẳng phải vẫn ổn sao? Sao giờ lại đổi ý? Chúng tôi đi cải tạo thôi mà. Cũng đâu thể nào. Lại bắt nạt chúng tôi thế này. Cách mạng là viên gạch. Cần đâu đặt đó. Huống hồ các anh chị đi để cải tạo, càng phải nghe theo chỉ huy, tuân thủ phân công. Mẹ ơi, chúng ta đâu phải đến để nhận giấy báo chịu khổ này, lúc đến còn khóc, sao giờ lại cười rồi? Thời gian mình vẫn còn. Trước hết phải tính cách đưa bác trai bác gái đến nông trường an toàn đã, rồi mình hãy về thôn, không thì trời băng đất tuyết thế này, lạ nước lạ cái. Các bác cứ đợi ở đây, để tôi đi tìm xem sao, bác Chu, người chở chúng ta tới trước đây, để xem bác ấy có tới lấy hàng không. May quá, bác Chu, lại làm phiền bác rồi, nhà cháu có người thân, cần tới nông trường 535 trình diện, bác xem, chỗ đồng không mông quạnh này, xe khách cũng chẳng tiện, bác giúp cháu một tay được không, tìm giúp cháu chuyến xe tiện đường, giá cả dễ nói chuyện thôi ạ, cậu bé này, quan hệ rộng đấy nhỉ, việc này cứ để bác lo, đúng lúc có xe chở hàng qua đó, chẳng phải đi vòng mấy đâu. Lâm Mặc,
Nhìn đằng trước kia. Sói. Nhiều sói thế này, giờ làm sao đây? Tôi có 100 viên đạn ghém đây, là bác Trương, nhờ người quen ở Hắc Hà kiếm cho đấy. Lấy được trước khi đi tìm bác Chu. Chú em, đúng là cứu tinh rồi. Mau, mấy thứ quý giá này, đưa hết lên xe đi, tận 5 con đấy. Mang được chỗ này về thì đổi được khối tiền đấy. Anh là ân nhân của tôi, hút điếu thuốc cho đỡ sợ. Hôm nay nếu không có bác, 200 của chúng tôi đấy, chắc bỏ xác ngoài đồng hoang rồi. Ơn miếng này, cả đời này tôi không quên, đúng thế, cảm ơn đồng chí nhiều lắm. Hóa ra súng bị kẹt đạn. Bảo sao lúc đó, chúng không bắn. Đồng chí, các đồng chí định đi đâu? Chúng tôi đi nông trường 535. Chúng tôi là đội vận tải nông trường. Xe lương thực này là trở về nông trường mình đấy. Thế thì tốt quá, tiện đường rồi. Đồng chí Lưu. Thật đấy, có cho thêm gan, tôi cũng không dám nói dối, chuyện này đâu đùa được, chắc chắn là thật, vì anh hùng đó còn ở phía sau, đang đi cùng xe lừa, chắc lát nữa là tới nơi. Vất vả cho đồng chí quá, đường xá gian nan quá, mau vào đi, vào nhà nghỉ chân đã. Ân nhân ơi, chú em thật nghĩa khí, cảm ơn đồng chí nhiều lắm. Trong nhà ấm, vào đó nói chuyện. Mang một con sói vào bếp đi, bộ da bác cứ giữ lấy, đồng chí Lâm cứ yên tâm. Đồng chí Lưu, các bác lãnh đạo, chú thím tôi vốn ở kinh thành, là người làm văn hóa, học thuật, cả đời hiền lành, chất phác, chỉ biết làm bạn với sách vở, ai ngờ lại gặp cảnh trớ trêu, hai bác ấy cũng có tuổi rồi, sau này, tôi đây thật lòng khẩn cầu ông, nhờ các bác, các anh chiếu cố giúp, chú nói gì lạ vậy? Với anh em tôi mà còn khách sáo à, thật là xa cách quá là khách sáo rồi, đồng chí Lâm Mặc này, hôm nay chú cứu là 2 mạng người của nông trường đấy, chú chính là anh hùng của nông trường, người thân của anh hùng cũng là người nhà chúng tôi, người tốt cả đấy, đồng chí Lý, anh sắp xếp đi, phải dành cho vợ chồng giáo sư Đinh một căn phòng riêng. Người ta là chuyên gia mà bắt ở nhà tập thể thì còn ra thể thống gì nữa. Giáo sư Đinh là người chúng ta mời về hướng dẫn sản xuất, đó là nhân tài quý giá. Các anh nghe cho kỹ đây, sau này mà để tôi biết ai nói xấu hay gây khó dễ cho người ta thì đừng trách tôi không nể mặt. Đương nhiên rồi ạ. À này Lâm Mặc, ngày mai cậu vẫn phải về Kháo Sơn Truyền à? Vâng, mai cháu phải về rồi ạ. Cháu cũng phải đưa em gái đi cùng, như vậy có tiện không ạ? Tất nhiên là được. Dù sao người về hướng dẫn sản xuất là vợ chồng giáo sư Đinh mà, nhưng ngày mai e là các cậu khó mà về được, mai dùng xe của nông trường mà chở, phải đưa người hùng của nông trường và gia đình về đến nơi an toàn mới được, để tôi nói với chủ nhiệm nông trường. Đồng chí Lâm, nông trường luôn chào đón đồng chí quay lại. Phải là tôi cảm ơn bác mới đúng, cảm ơn bác đã chăm sóc chú thím tôi. À này, mấy con sói đó, chúng tôi giữ lại 1 con, 4 con còn lại đã chất lên xe dép cho đồng chí rồi. Vậy thì cảm ơn cán bộ Lưu, tôi cũng không khách sáo với bác nữa. Chủ nhiệm Lưu ở cửa hàng Cung Tiêu, trước đây từng bảo tôi tìm giúp ít đặc sản trên Ngưu Giác Sơn, có chỗ này chắc là xong việc rồi. Là cậu Lâm đấy à? Sao cậu lại tới đây? Chủ nhiệm Lưu, bác còn nhớ chuyện lần trước dặn cháu không? Cháu mang tới cho bác đây. Mau cho tôi xem nào. Khá lắm. Lâm Mặc, cậu đúng là giỏi thật đấy. Chuyến này thu hoạch lớn quá. Nhờ phúc của chủ nhiệm cả thôi, 4 con này, bác xem xử lý giúp cháu, đây toàn là hàng hiếm đấy. Trương, Trần, lại đây, mau ra khiêng sói đi cân đi. Chúng ta vào uống chén trà. Đi thôi Thu Hồng, dẫn cả Thu Lan đi nữa, đi nếm thử trà của chủ nhiệm Lưu. Chủ nhiệm, sói đồng chí Lâm Mặc mang tới đây, cả da lẫn thịt, tổng cộng 286 cân. Được, tôi biết rồi. Cậu với chú Trần đi trước đi, tìm người tính cách xử lý số sói này đi. 286 cân, theo giá hiện hành, thịt sói, tính 6 hào 1 cân. Da sói thượng hạng này, tính cậu 7 đồng rưỡi 1 tấm, tổng cộng là 171 đồng 6 hào, thêm 40 cân tem lương thực, 8 thước tem vải, cậu thấy sao? 171 đồng 6 hào, lại còn 40 cân tem lương thực, 8 thước tem vải. Lương công nhân bình thường 1 tháng cũng chỉ tầm 20-30 đồng, thế là quá hời rồi, bằng nửa năm lương rồi, chủ nhiệm làm việc, tôi còn gì mà không yên tâm. Sau này có hàng tốt thế này, cứ mang thẳng đến đây cho tôi,
Chú Trương này, đi đánh xe ngựa của kế toán Vương ra đây, đưa đồng chí Lâm về Kháo Sơn Chuân. Tôi đi ngay đây. Chị ơi, mình đang ở đâu thế? Thu Lan đến đây rồi, vẫn phải tiếp tục đi học. Chúng ta giờ đến thăm thầy hiệu trưởng tương lai của Thu Lan đấy. Chú Trần, Thu Lan, chào thầy hiệu trưởng đi em. Thầy ạ? Được rồi, vào nhà ăn cơm thôi. Thím của cháu biết các cháu về, đã bắt đầu chuẩn bị cơm nước rồi đấy. Chị ơi, cái sập này ấm quá. Con bé này trông kháu khỉnh quá, nhìn là thấy thương rồi. Thím à, Thu Lan, gọi bác đi con, bác ạ. Khôn ngoan quá. Mai con theo lớp 1, đi học nhé. Có gì không hiểu cứ hỏi. Chú Trần, đây là chút lòng thành của cháu. Sao nào, định hối lộ chú đấy à? Chú Trần, cháu là, đây là lễ nghĩa thôi ạ. Hơn nữa, cháu có việc gì mà phải hối lộ chú chứ, sao lại không? Ngay trước mắt đây chẳng phải là một việc sao? Chú Trần, chú đâu phải người dễ bị mua chuộc, và lại tính chú chắc chắn sẽ nhận cho Thu Lan, còn chỗ này của cháu là để cảm ơn chú, từ ngày cháu về Kháo Sơn Chuân đã luôn quan tâm giúp đỡ cháu. Được rồi, bớt nói mấy lời xến xúa đi, bà nó ơi, nhận lấy tấm lòng của thằng Lâm đi, nhắc mới nhớ, cháu còn muốn thưa với chú chuyện này, lần này tôi đi nông trường 535, gặp được trên đường đấy, Lâm Mặc, đến giờ ăn rồi. Thầy Lâm, cảm ơn cậu đã tặng quà cho tôi và Hạ Hồng Mai, đúng đấy. Nhưng thầy Lâm à, quà này quý quá, chúng tôi không nhận được đâu, anh Đại Sơn, chị Hồng Mai, vì chuyện riêng của tôi và cô Đinh mà tôi đi lâu quá, thời gian qua chỉ có 2 người, đã làm phiền anh chị rồi, tôi và cô Đinh thấy áy náy lắm nên mới chuẩn bị chút quà, phải đấy, anh Đại Sơn, chị Hồng Mai, anh chị nhất định phải nhận cho, thôi được, cảm ơn cậu, con muốn gặp mẹ. Thu Lan, đợi ít hôm nữa, chị đưa em đi thăm mẹ, được không? Không chịu, con muốn gặp mẹ bây giờ. Thu Lan, muộn lắm rồi. Khẽ thôi em, kẻo làm anh Lâm Mặc thức giấc. Chị ơi, chị bảo, mẹ ở đó có ổn không? Chị không rõ nữa, chị. Mẹ ấy mà, chắc mẹ không khổ cực đâu. Ai đấy? Thu Lan, để anh kể chuyện cho em nghe nhé, có chịu không? Em muốn nghe chuyện 5 chiến sĩ núi Lang Nha. Được thôi. Anh kể cho Thu Lan nghe đây, 5 chiến sĩ núi Lang Nha. Ngày ấy có 5 chiến sĩ. Để bảo vệ đại quân và bà con làng xóm rút lui an toàn, họ đã dụ địch lên núi Lang Nha. Núi Lang Nha hiểm trở lắm, họ định đánh lạc hướng địch, rồi tìm đường thoát, rồi sao nữa anh? Nhưng quân địch đã dồn họ lên đỉnh núi, ba mặt đều là vực thẳm, không còn đường lui. Lâm Mặc, cảm ơn anh. Không chỉ giúp tôi lo liệu cho bố mẹ, giờ còn giúp tôi dỗ em gái ngủ nữa. Tôi cũng chẳng còn cách nào khác. Thu Lan cứ nhắc nhớ bố mẹ là tôi lại không cầm được nước mắt, con bé mới 7 tuổi thôi mà. Cô đừng khách sáo thế. Thu Lan nghe lần đầu à, câu chuyện này đấy à? Đâu có, chẳng biết nghe bao nhiêu lần rồi, xem ra con bé rất thích nghe. Lâm Mặc, muộn rồi. Anh ở lại đây nhé. Vậy tôi về trước đây, mai gặp lại. Mai gặp. Lâm Mặc. Chủ nhiệm Lưu, Lâm Mặc. Lần này cậu nhất định phải giúp chú một tay, khi nào rảnh rỗi lại vào núi kiếm cho chú ít đồ tốt nhé. Mấy con sói lần trước, lãnh đạo công xã xem xong khen mãi, đúng là giúp chú việc lớn rồi. Thu Lan, mau cảm ơn chú Lưu đi em, cháu cảm ơn chú ạ. Thu Lan, sắp đến giờ ăn cơm rồi, tôi về ngay đây. Dạo này thiếu đồ rừng quá. Công xã lại sắp có khách, cấp trên về kiểm tra công tác, bản lĩnh của cậu tôi biết rõ mà. Ngưu Giác Sơn tuy hiểm trở, nhưng lắm đồ quý lắm. Cậu yên tâm, thù lao chắc chắn không thiếu phần cậu. Được thôi, 2 hôm nữa tôi vào núi xem sao. Không được, lại định vào Ngưu Giác Sơn à? Cậu đúng là thằng dại dột, chán sống rồi hả? Chỗ đó mà vào ra như đi chợ à? 2 lần trước là do cậu may mắn thôi, thần núi chưa bắt cậu đi đấy, cậu tưởng mình là con rể thần núi chắc. Lâm à, tôi với thím cậu không con không cái. Trong lòng chúng tôi sớm coi cậu như con đẻ rồi. Chúng tôi còn trông cậy vào cậu, sau này lo việc hậu sự cho chúng tôi, cầm cờ tang cho chúng tôi nữa. Cháu không được đi trước, 2 thân già này đâu. Bác yên tâm, cháu biết chừng mực mà. Giờ có đồ phòng thân rồi, cháu đi nhanh về nhanh, kiếm chút đồ rồi về ngay. Lâm Mặc, chú ý an toàn.
Tôi đợi cậu về. Bác Triệu, bác lại lo lắng quá rồi. Chỉ được cái dẻo miệng. Cậu muốn lên Ngưu Giác Sơn, tôi biết không cản được cậu rồi. Tôi đã bàn với thầy hiệu trưởng, cho Hùng Kiến Bân đi cùng cậu, đội sẽ tính công cho nó, coi như đi làm bình thường, nhưng mà, bất kể săn được gì, 3 phần phải nộp cho đội. Đây là quy định, cũng là để bịt miệng đám người dỗi hơi. Được ạ, có anh Hùng giúp thì tốt quá. Vào núi phải cẩn thận. Có chuyện gì, hai đứa, phải biết trông chừng nhau, rõ chưa? Bác Triệu yên tâm ạ, cháu nhất định sẽ đi cùng anh Kiến Bân, về an toàn ạ. Nhìn kìa, Lâm Mặc lại vào núi rồi, xem ra thôn mình mấy hôm tới, lại có mùi thịt thơm rồi, chứ còn gì nữa, lần trước thịt sói tuy hơi dai, nhưng Ninh Như thì vẫn thơm chán. Thịt đấy, biết đâu lát nữa chúng ta được ăn, chính là món rau trộn của hai cậu ấy. Cậu Văn Tài, mày ăn nói cái kiểu gì đấy? Người ta đào mả tổ nhà mày à, hay ném con mày xuống giếng rồi, mày chửi ẻo người ta thế, không thấy thất đức à, đúng đấy, không biết nói tiếng người thì ngậm cái miệng thối của mày lại. Cái thứ này, đều là thịt di động cả đấy. Nhưng mà, chúng ta tuy có súng, nhưng rốt cuộc vẫn là tay mơ, con lợn rừng đầu đàn kia, to gần bằng con bê rồi. Lâm Mặc, từ từ đã. Đông quá, bắn trượt là chúng tán loạn ngay, chạy tứ tung đấy, thế thì phiền lắm. Nhắm vào đầu, phát một là gục, tay súng tôi không chắc đâu, Lâm Mặc. Anh Hùng, tôi nhắm con to nhất. Anh yểm trợ cho tôi, lỡ chúng lao về phía mình, anh chặn chúng lại. Được. Chỗ này cách đàn lợn rừng, chỉ còn hơn 50 mét, phải dừng thôi. Được rồi. Một phát chết luôn. Khá lắm. Chúng rồi, con to thứ nhì, chỗ cổ gần đùi. Mong là dọa được chúng. Khiếp thật đấy. Anh Hùng ơi là anh Hùng. Anh đừng có mà. Bóp cò lúc này đấy, đừng có mà. Mấy con thú này, chẳng lẽ không biết thế nào là sợ à? Không biết còn trụ được không? Tôi bắn trượt hết rồi. Phí cả súng đạn. Lâm Mặc ơi, tôi có vô dụng quá không? Đồ ngốc này, may mà cậu chưa bắn trước. Nếu cậu mà bắn trước, chọc giận lũ ôn thần đó, kéo hết về phía cậu, thì giờ này tôi không biết phải khóc thế nào nữa. Lâm Mặc, vẫn là cậu khôn hơn. Lần sau tôi nhất định sẽ làm cậu nở mày nở mặt, bắn cho ra trò. Hùng, cậu chạy nhanh. Về gọi người đi. Gọi thêm mấy người khỏe mạnh, mang đòn gánh với dây thừng, mau quay lại đây, không được, để cậu ở lại đây một mình, trời sắp tối rồi, ai biết sẽ kéo đến thứ gì nữa. Kiến Bân nói cũng phải, nhưng để cậu ấy ở lại, để tôi đi gọi người, không được, với tình trạng của cậu ấy lúc này, để cậu ấy ở lại một mình, tôi chỉ sợ, lúc tôi dẫn người quay lại, thì chẳng còn thấy người sống nữa, giờ làm sao đây, cố thủ à, dù súng còn đạn, cũng chẳng cản nổi, đàn sói đánh hơi thấy mùi máu, vậy bỏ cuộc, nhưng khó khăn lắm mới, săn được chỗ thịt này, chẳng lẽ cứ thế vứt cho lũ sói. Lâm Mặc nhìn kia, cái gì thế? Dựa lưng vào nhau, cùng đánh thôi.
Anh Kiến Bân. Ôi mẹ ơi, cậu đúng là, thật là đồ gan lì. Đừng phân tâm, chúng chưa đi đâu. Lâm Mặc, Kiến Bân. Cố lên, chúng tôi đến rồi. Hai cái thằng danh không biết lo thân này. Mau thu dọn đồ đạc đi, đưa con lợn lên xe, mấy con sói chưa chết hẳn kia, cũng đâm nốt rồi mang đi, mau về thôn thôi. Nghe tiếng các cậu, tôi biết ngay là chắc chắn gặp phải thú dữ rồi. Súng vừa dứt tiếng, tôi đã bảo thằng nhị cậu chạy ra cửa hàng cung tiêu xã rồi. Chắc lão Lưu tối nay sẽ tới thôn mình, chở hết chỗ này đi. Trời sắp nóng rồi, thịt này phải xử lý ngay, đổi ra tiền với tem phiếu, thế mới là thực tế. Từ từ thôi. Khá lắm. Các cậu đúng là công thần của xã mình đấy, ghê gớm thật. Lâm Mặc, thằng bé Hùng, hai cậu đúng là số 1 của xã ta. Nhìn cái răng con lợn này xem, ghê thật. Các cậu đã giúp xã giải quyết được việc lớn rồi, vất vả cho mọi người quá, bà con vất vả rồi, đây là chuyện đại hỷ đấy. Tổng cộng 982 cân thịt, thịt lợn 765 cân, thịt sói 217 cân, theo giá thu mua của công xã, thịt lợn rừng 5 hào 1 cân, còn thịt sói này, thịt sói là của quý đấy, trên vừa có chỉ thị điều chỉnh giá, thu mua 6 hào 1 cân, da lông tính riêng, tấm da sói thượng hạng này, mỗi tấm tính 7 đồng. Ôi mẹ ơi, tiền thịt lợn rừng là 404 hào 5 xu, tiền thịt sói 130 đồng 2 hào, tiền da sói 28 đồng, cặp răng nanh lợn rừng cực phẩm này, ít cũng phải 15 đồng, tổng cộng là 630 đồng 7 hào. Quy tắc đã định từ trước khi vào rừng, 3 phần của Hùng Kiến Bân nộp về đội, Lâm Mặc là người hạ thủ chính, được 7 phần, nhưng mà nếu không có bà con kịp thời tiếp ứng, không có mọi người liều mạng kéo con thú về, đừng nói 3 phần, 7 phần, một cọng lông cũng chẳng có khi còn bỏ mạng trong đó rồi. Thế nên ý tôi là, thằng Lâm, con lợn nhỏ kia tối nay thịt luôn cho tất cả những người đã góp sức cải thiện bữa ăn, tiền bán con lợn chúa vẫn là của cậu, nhưng cậu xem có được không, trích từ 7 phần của cậu, 1 phần nhỏ chia cho hôm nay anh em đã góp sức, coi như tiền bồi dưỡng và đền bù, tất nhiên tùy cậu tự nguyện. Nếu không có mọi người, tôi, Lâm Mặc hôm nay đã bỏ mạng ở cửa núi rồi, con lợn nhỏ để cả thôn cùng ăn là việc nên làm, tiền con lợn chúa tôi cũng không thể giữ hết được, trong 7 phần của tôi trích thêm 50 đồng nữa, chia cho các bác, các anh đã giúp đỡ hôm nay, được, hào hiệp lắm. Đã vậy thì trừ tiền con lợn nhỏ ra, số tiền còn lại để chia là 569 đồng 7 hào 5, Lâm Mặc lấy 7 phần là 398 đồng 8 hào 2, 3 phần còn lại là 170 đồng 9 hào 2, sung vào quỹ đội, còn lại các ông tự tính nhé. Được, ngoài ra, thằng Kiến Bân hôm nay cũng góp sức lớn, trích từ quỹ công, thưởng riêng cho nó 20 đồng, thưởng riêng đấy. Tiền đạn dược tiêu hao, đội bù thêm 10 đồng. Nó là thằng nhãi danh, sao được cầm nhiều tiền thế, thế này không công bằng. Ai nói đấy? Đứng ra đây, là tôi nói đấy. Thì sao nào, vì súng đạn đều là của cậu ấy dùng, thời gian lẽ ra phải dạy học để đi săn thú, phải rồi, hôm nay đi cứu người, khiêng lợn, sao không thấy hai bố con ông đâu nhỉ, hai người đến đây làm gì, không có phần các người đâu, ai hôm nay đi New Jackson, đều đến nhận tiền, mỗi người 2 đồng, đội trưởng hào phóng quá, chú Lâm hào phóng thật, lại đây cả đi, đến đây nhận canh thịt mà uống. Hay là mình về đi bố, đồ ngu, giờ mà về, lát nữa họ ăn thịt, chẳng phải mình chỉ còn biết ngửi mùi thôi à. Họ có cho mình ăn thịt không? Sao lại không? Nếu họ không cho thì sao? Tôi sẽ lên huyện tố cáo đội trưởng. Câm mồm. Đâu phải thế, thằng cẩu Văn Tài không làm mà đòi ăn à, còn muốn ăn thịt. Đúng là nằm mơ. Triệu Lão Yên, ông dám không cho tôi ăn? Ông định đánh tôi đấy à? Đội trưởng đã nói rồi, không làm thì không có thịt ăn. Còn không mau cút đi. Cha. Chú Trần, chú biết không, hôm qua con được chia kha khá tiền nên con tính góp 50 đồng, làm quỹ khuyến học cho trường. Dù sao học hành vẫn là quan trọng nhất. Lâm à, tốt, tốt lắm. Thay mặt cả thôn này, cảm ơn cháu vì lũ trẻ. Các cháu ơi, đây là cô giáo Vương Quyên. Vương Quyên, cô ấy chẳng phải đi rồi sao? Sau này cô ấy sẽ cùng Lâm Mặc dạy học cho các cháu.
Phải rồi, Lâm này. Cháu đi với chú một lát, thế còn lớp học của con, cô Vương Quyên sẽ phụ trách việc này. Chú Trần, rốt cuộc chuyện này là thế nào ạ? Chẳng phải Vương Quyên đã bị đưa về rồi sao? Lâm này, cháu không biết đấy thôi. Dạo gần đây, công xã mới về một vị lãnh đạo, họ Vương, Vương Quyên chính là do chủ nhiệm Vương này đưa về đấy. Ông ta còn phê bình Triệu Đại Sơn, ngay trong cuộc họp bảo chú ấy quản lý kém, có mầm mống tư tưởng tư bản chủ nghĩa. Tại sao à? Không rõ nữa, mà không chỉ mình Triệu Đại Sơn đâu. Ngay cả cháu cũng vì chuyện đi săn trước kia mà bị nói là không lo làm ăn, tham gia hoạt động tư bản. Họ định cách chức cháu đấy. May mà Triệu Đại Sơn hết lòng bảo đảm cháu sẽ không tái phạm, mới xong chuyện, chú biết cháu thấy khó chịu. Nhưng dạo này, cháu đừng có nổi bật quá, rõ chưa? Cháu rõ rồi, chú Trần. Vương Quyên, chẳng phải cô, chẳng phải cái gì? Chẳng phải cô bị trả về rồi sao? Sao lại xuất hiện ở Kháo Sơn Truân? Vương Quyên, sao cô lại quay về đây? Tôi chẳng sợ gì cả, nói thẳng cho các người biết, lần này tôi về đây chính là để bắt thóp các người, lỡ như giống Lâm Mặc, tham gia hoạt động tư bản chủ nghĩa, các người nghĩ xem có lãnh đạo nào đứng ra bảo vệ các người như đã bảo vệ Lâm Mặc không? Cái gì, hoạt động tư bản chủ nghĩa nào? Vương Quyên, cô nói cho rõ. Vương Quyên, cô nói rõ xem. Anh quát cái gì? Tại sao tôi phải nói cho anh? Anh Hùng. Lâm Mặc. Vương Quyên về rồi. Cô ta nói anh tham gia hoạt động tư bản chủ nghĩa à? Ý anh là sao? Các người biết rồi đấy. Vì trước đây tôi chuyện đi săn, may mà có bác đội trưởng Triệu xin cho nên không sao cả. Chẳng biết đứa nào lại thất đức thế. Tôi nghĩ tôi biết là ai. Kiến Quân, cậu nói mau đi, sốt ruột quá, tôi cũng chỉ đoán thôi. Thời điểm Vương Quyên về, trùng hợp quá. Với lại cậu quên rồi à, ngay khi cô ta về, đã nói với chúng ta những lời đó rồi. Cô ta bảo cô ta về đây để bắt lỗi chúng ta, đúng là cô ta rồi. Trước đây cùng Tôn Chí Hải, vì ăn trộm lương thực mà bị đuổi khỏi thôn, giờ quay lại còn muốn hại Lâm Mặc. Cậu đi đâu đấy? Tôi đi dạy cho Vương Quyên một bài học. Anh Hùng ơi, anh đừng gây thêm chuyện nữa. Tôi biết anh đang bất bình thay cho tôi, nhưng anh mà đi thật, thì cả bọn tiêu đời đấy. Chẳng lẽ cứ để nó tác quái thế sao? Thực ra, vẫn còn cách đấy. Chuyện này, tôi cũng biết chút ít. Vương Quyền chắc là dựa hơi, lãnh đạo mới nên mới về được. Lãnh đạo đó mới tới, nên tin tưởng nó cũng là chuyện thường. Nhưng nếu ta khiến nó mất lòng tin thì sao? Ra là vậy. Ý cậu là sao? Vương Quyên giờ đang muốn thể hiện trước mặt lãnh đạo mới, ta cứ tung tin giả cho nó rồi vạch trần nó, anh nghĩ xem, trước mặt lãnh đạo, lời nó còn giá trị không, liệu còn tin được nữa không? Chỉ là vấn đề bây giờ là tung tin gì ra đây, làm sao để Vương Quyên tin rằng tin này có thể báo cáo với lãnh đạo mới. Lâm Mặc, sao cháu lại đến đây? Chú Trần, cháu có chút việc muốn hỏi chú. Không ngờ chú đang uống rượu với chủ nhiệm Lưu, để mai cháu lại qua. Lâm Mặc đừng đi, ngồi xuống uống với tôi chút đi. Chủ nhiệm Lưu, ông làm gì vậy? Lâm Mặc, cháu biết chuyện lần này, cháu và đội trưởng Triệu bị phê bình rồi chứ, cháu biết ạ, sáng nay, chú Trần đã nói với cháu rồi, các thanh niên trí thức các cậu, như thằng Kiến Bân, đều tháo vát, trọng nghĩa tình, nhưng có kẻ, đúng là đồ phá đám, một con sâu, làm dầu nồi canh. Chủ nhiệm Lưu đang nói, chính là cái đứa Vương Quyên bị trả về trước kia, lần này, mọi chuyện đều do nó gây ra cả, chẳng biết nghe ngóng từ đâu, tin công xã sắp có chủ nhiệm mới, liền tìm đến kêu oan, bảo nó bị các cậu chèn ép mà phải đi. Nó kiện cả cậu, đội trưởng Triệu và bác Trần, một lượt, may mà nó không dám đụng đến bác Trần. Bác nói gì à? Không có gì, ta uống tiếp đi. Lâm Mặc, chữ trên bảng của cậu viết vẹo vọ thế kia, trông ra làm sao nữa?
Hạ Hồng Mai, cô quản học sinh lỏng lẻo quá. Lên lớp sao lại để học sinh cười đùa, kỷ luật lớp học đâu rồi, còn cần nữa không? Vương Quyên cậy có chủ nhiệm Vương, chống lưng, càng ngày càng ngang ngược, cậy thế làm càn. Hiệu trưởng à? Tôi thấy chúng ta cần đặt quy định mới, giáo viên tan lớp vẫn phải trực, tránh việc ai nấy đều trốn về. Cô Vương, tôi biết cô muốn thể hiện, nhưng việc gì cũng vậy, dục tốc bất đạt. Chú Trần, cháu xin phép nghỉ một lát, đồng chí Lâm Mặc, đồng chí nhận trợ cấp của nhà nước thì phải làm tròn trách nhiệm, sao cứ hở tí là xin nghỉ. Cô Vương, tiết của thầy Lâm, chúng ta có thể dạy thay cho cậu ấy. Cô Hạ, cô đang bao che đấy à? Thật vô tổ chức, vô kỷ luật. Hiệu trưởng, việc này liên quan đến kỷ luật trường, không thể dung túng được, trường mình đâu phải cái chợ. Muốn đến thì đến, muốn đi thì đi. Cô Vương, tôi đau đầu dữ dội, phải đi trạm y tế khám thôi. Nếu cô không cho nghỉ, nhỡ tôi ngất trên bục giảng, có chuyện gì xảy ra, thì tôi sẽ lên công xã phản ánh đấy. Anh, hiệu trưởng, tôi thấy nghỉ cũng được, nhưng nghỉ một ngày, trừ một ngày phụ cấp, có người dạy thay cũng không được, tùy yêu. Sao ông lại tới đây? Đội trưởng Triệu, thanh niên trí thức Lâm đâu? Chủ nhiệm Vương ở công xã chỉ thị khẩn, bảo cậu ấy đi theo tôi ngay. Có chuyện gì thế? Ba con sói lẻn vào Triệu Gia Bảo, chuồng gia súc của đội sản xuất, một dân quân nhắm vào ba con sói đó, nổ một phát súng, ai dè làm chúng điên tiết hơn, cánh tay của dân quân đó, cả một bên chân nữa, bị cắn nát bươm rồi. Thế sao lại tìm Lâm Mặc? Đúng đấy, cũng nhờ kế của bác cả. Thế nào rồi? Đàn sói đó đã khuất phục dưới nắm đấm thép của chúng ta chưa? Chủ nhiệm Vương à? Lũ sói đó ban ngày chẳng thấy tăm hơi đâu, nhưng cứ tối đến là chúng hú ngoài rìa làng. Tôi dẫn 5 anh dân quân, cầm 5 khẩu súng mới tinh, súng trường bán tự động 56, dòng dã mấy đêm liền mà chẳng bắt nổi cọng lông sói nào. Đạn lạc còn làm bị thương một xã viên nữa. Cái gì? Chưa hết đâu. Một lần đi tuần đêm, một dân quân bị sói tấn công, dù anh em khác kịp súng xua đuổi, nhưng chân phải cậu ấy, gân gót chân bị đứt lìa. Tuy được mạng, nhưng cả đời này phải đi tập tễnh rồi. Thế là xong. Chủ nhiệm, bác đừng nóng vội. Việc này không làm cứng được đâu. Thanh niên trí thức Lâm Mặc ở Kháo Sơn Truyền ấy, bắn súng giỏi, gan dạ, lại có kinh nghiệm nữa. Dạo trước, quanh thôn cậu ấy, sói với lợn rừng quấy phá, chính cậu ấy với một người nữa, đã giải quyết xong đấy, hay là, để cậu ấy thử xem. Thật không may quá. Lâm Mặc với Hùng Kiến Bân, sáng sớm nay, vừa xin nghỉ đi vắng rồi, nghe bảo đi Hòe Thụ Câu phía đông, có việc gấp ít nhất cũng phải 2-3 hôm mới về được. Giờ biết làm sao đây? Chủ nhiệm đã ký quân lệnh trạng với huyện rồi, đã lập xong rồi, việc này, lỡ việc thì sao? Từ đây sang đó, chỉ có một đường thôi, may là họ mới đi chưa lâu, anh đi ngay bây giờ, chắc vẫn kịp. Đội trưởng Triệu, đa tạ anh. Anh Hùng, nhường đường cho xe trước đi, để họ đi trước. Đồng chí Lâm Mặc, việc cứu mạng đấy, phen này trông cậy cả vào anh à, tôi là cán bộ chuyên trách công xã, tôi họ Lý, đồng chí Lâm Mặc có việc khẩn cấp, cần anh xử lý. Tôi biết việc anh nặng nề. Nhưng súng 5-6 rưỡi của chúng ta còn chẳng trị nổi lũ đó, chỉ dựa vào mấy thứ cú kỹ này sao? Đúng thế, lũ xúc sinh đó tinh danh lắm, đạn bắn hết sạch rồi, chẳng chạm được vào cọng lông nào. Ông anh à, súng thì tốt thật, nhưng còn phải xem ai dùng, súng 56 bắn theo điểm, còn súng của tôi đây là bắn theo diện. Đối phó với mấy con chạy nhanh như chớp ấy, đôi khi bắn diện lại hiệu quả hơn. Đúng đấy, các ông chưa được thấy tay súng của Lâm Mặc đâu, cái lúc các ông bắn trượt ấy, cậu ấy đã hạ được 2-3 con rồi. Đồng chí Lâm Mặc, đồng chí đến là tốt rồi. Súng của đồng chí tốt thật. Chỉ là đạn dược hơi khó kiếm nhỉ. Quả thực là khó tìm. Tôi đang tính xem xoay sở thế nào đây. Lâm Mặc này, nhiệm vụ lần này rất nặng nề. Mấy con, kẻ thù 4 chân đó. Xảo quyệt lắm đấy. Chỉ cần lần này, đồng chí hoàn thành nhiệm vụ, tôi sẽ quyết định đặt cách cấp cho đồng chí một khẩu, súng 5-6 bắn, đạn dược thoải mái. Thế nào, tôi đi. Ông hào phóng thế. Chủ nhiệm,
Thế này có tiện không ạ? Tôi nghe nói súng này quản lý nghiêm lắm. Thời kỳ đặc biệt, phải xử lý đặc biệt. Cậu đang làm việc này là vì công xã trừ hại, là vì nhân dân phục vụ, ai dám nói nửa lời không? Chủ nhiệm, không phải tôi không muốn. Súng 56 bắn này tôi không quen dùng, vẫn là khẩu cũ quen tay hơn, dùng nó thuận tay hơn. Cậu này, sao mà cứ cứng nhắc thế nhỉ? 56 bắn là hàng quân đội dùng đấy, tốt hơn khẩu súng cũ của cậu, nhiều lắm, thế cũng được. Chủ nhiệm, xong việc tôi sẽ tìm ông lấy súng, chỉ cần cậu dọn sạch đám đó là được, để tôi viết giấy phép cho cậu, cả thủ tục sử dụng súng, tôi lo hết cho cậu. Đa tạ chủ nhiệm. Hùng Kiến Bân, thu dọn đồ đạc đi, làm việc thôi. Đồng chí Lâm Mặc, tôi thấy chúng ta cứ lên mái nhà cao kia mà canh chừng, ở trên cao nhìn xuống cho rõ. Đồng chí Lý, ý kiến của đồng chí rất hay, nhưng dù thấy sói, cũng chẳng biết chúng từ đâu tới, đợi đến lúc thấy đạn của chúng ta chưa chắc đã bắn tới nơi, đợi chúng ta xuống được, e là chúng đã vào thôn phá phách xong rồi. Hùng Kiến Bân nói có lý, chúng ta phải tính toán kỹ đường đi nước bước của lũ thú này. Núi ở đằng kia, cách 5-6 dặm đất trống. Lũ sói này chắc chắn không đi đường bằng đâu. Để mình lộ liễu thế này, chẳng khác nào bia tập bắn. Khu rừng kia, ông nhìn con mương phía tây xem, tôi thấy có gì đó lạ lắm. Xuống xem thử đi. Tôi không xuống đâu. Để tôi ở đây canh chừng cho, được. Ông cứ ở trên đó nghỉ đi, việc nặng để bọn tôi lo. Kiến Bân, lại đây xem này. Chắc là dấu vết chúng để lại. Xem ra chúng đã men theo con mương này mà lẻn vào. Đồng chí Lý, phiền đồng chí hỏi bà con xem, dạo này con mương này, ban đêm có động tĩnh gì không? Ồ, được. Lâm Mặc, ông bảo lời chủ nhiệm, có tin được không? Đừng để đến lúc lại lật kèo, yên tâm đi, ông ta không dám đâu, chuyện ở Triệu Gia Bảo này đã đến tai huyện rồi, giờ ông ta đang cuống cả lên, chỉ cần mình làm xong việc, điều kiện gì ông ta cũng gật, hơn nữa, tôi thấy vị chủ nhiệm mới này sĩ diện lắm, trước mặt bao nhiêu người, đã hứa rồi, ông ta không nuốt lời được đâu. Lâm Mặc này, cậu bảo súng 56 bán đó, thật sự tốt à? Súng đó thì tốt thật, nhưng chưa chắc hợp đi săn, nhưng người ta đã cho, tội gì mình không lấy. Hỏi được rồi, ông lão chăn cừu bảo, mấy đêm trước đều nghe thấy tiếng động dưới mương, cứ tưởng là trồn. Tôi biết rồi, nhưng cậu phải dặn bà con, nói rõ với họ, đừng ra ngoài gây cản trở. Lâm Mặc, ông bảo xem, tối nay chúng nó có mò đến không, lũ thú dữ đã nếm mùi ngon, chẳng có lý gì mà không quay lại, cứ đợi đấy. Không được, Kiến Bân, đây là con đi đầu. Ngay lúc này, Kiến Bân, làm tốt lắm. Kiến Bân, chặn lối thoát lại, ta bắt gọn chúng trong giọ. Lâm Mặc, có xông lên không? Không được, lũ thú dữ đó nhanh lắm. Nó mà vồ tới, súng ống cũng chẳng đỡ nổi đâu. Hỏng rồi, chúng cùng đường rồi. Kiến Bân, cúi xuống. Xong rồi. Trời ơi, vừa rồi nguy thật.
tốt quá rồi. Đồng chí Lâm Mặc, các đồng chí đã trừ hại cho dân rồi, ta về ngay trong đêm thôi, để tôi tặng chủ nhiệm Vương một bất ngờ lớn. Này, hai chú em, tôi có thể bắn thêm vào đầu một trong hai con sói không? Lâm Mặc, anh Lý, anh làm gì thế? Nó chết hẳn rồi, còn bắn làm gì? Anh Lý, bắn vào đầu, không hỏng ra. Lại trông như một phát chết ngay, coi như chúng ta cùng bắn chúng, hai anh em tôi làm chứng cho anh. Vẫn là đồng chí Lâm Mặc hiểu tôi. Không giấu gì các chú. Cái ghế này của tôi là do cụ nhà tôi chạy trọt cho đấy. Cụ đưa tôi về đây, để lấy cái danh, rồi dễ bề điều về thành phố, kiếm việc ngon. Thế mà tôi về đây nửa năm rồi, công trạng thì không có. Lại suýt nữa làm dân quân, lao xuống mương, lần này mà làm hỏng nữa. Tôi về nhà không biết ăn nói sao. Sao không nói sớm, nào, anh Lý, anh bắn bồi thêm 2 phát nữa đi, đảm bảo trông như thật. Thêm phát nữa đi, cho nó có vẻ ác liệt. Được, anh cứ bắn thoải mái, dù sao con vật này cũng chẳng thấy đau nữa rồi, chúng ta thống nhất lời khai đi. Tôi với anh Lý, hợp sức bắn hạ một con, tôi với anh Hùng, mỗi người bắn hạ một con nữa. Được, lần này thật nhờ cả vào các anh. Sau này tôi về Hắc Cách, nhất định sẽ không quên ơn các anh đâu. Sau này có việc gì cần giúp, cứ bảo tôi. Cha tôi, ở đất Hắc Cách này, vẫn có chút tiếng nói đấy. Bắn giỏi lắm. Chủ nhiệm Lưu, tôi muốn hỏi ông việc này. Lâm Mặc, việc gì, chú cứ nói, ông xem liệu có thể kiếm giúp tôi cái phiếu mua xe đạp, tôi muốn tậu con xe Phượng Hoàng, cho tiện sau này, chở lâm sản cho xã, phiếu xe đạp này, hiếm lắm, lãnh đạo công xã còn chẳng đủ chia, đang xếp hàng chờ đấy. Đang bàn gì đấy? Muốn kiếm cái xe đạp, chủ nhiệm Lưu bảo không có phiếu. Thích thì làm gì được, chẳng lẽ lại cho tôi, cho chú thì sao nào? Xe này tôi mang từ Hắc Cách đánh về đây, chưa được 1 năm. Nếu chú muốn, cả xe lẫn 200 lít phiếu xăng, tôi cho chú hết. Điều kiện là gì? Để tôi mang 3 con sói đó đi. Thế là Huệ, thế nào? Không vấn đề gì. Chốt. Các đồng chí, giờ chúng ta sẽ trao thưởng cho 3 anh hùng diệt sói. Công xã đã quyết định đặc cách cấp cho Lâm Mặc và đồng chí Hùng Kiến Bân mỗi người một khẩu súng trường bán tự động 56, mỗi người 40 viên đạn, trang bị theo tiêu chuẩn, cán bộ cơ động xuất sắc nhất, thủ tục tôi lo xong cả rồi. Đây là giấy phép sử dụng súng, sau này bắn hết đạn, cứ đến tìm tôi lấy thêm. Nào, chụp ảnh đi, các anh hùng cầm súng, đứng cạnh con sói đi. Đồng chí Lâm Mặc, lần này nhờ cả vào cậu và bà con làng xóm, thực sự cảm ơn nhiều lắm. Anh Lý Truyền Cán ơi, dù sao cũng nên để lại một con, cho cửa hàng cung tiêu chứ, cho bà con cùng xem với, thành quả diệt sói của chúng ta đấy. Không được, số này phải nộp lên trên, làm bằng chứng, chú Lâm này, lần này các chú lập công lớn rồi, sau này phía công xã, có khó khăn gì, cứ bảo tôi, cảm ơn chủ nhiệm, tôi chỉ có một yêu cầu nhỏ, sau này chúng tôi vào rừng săn bắn, mong ông tạo điều kiện giúp, không vấn đề gì, các chú đang trừ hại cho dân mà, công xã sẽ hết lòng ủng hộ. Lâm này, phen này chúng ta phát tài rồi, nếu để Vương Quyên và mấy cô ấy biết, chẳng tức chết à. 3 con sói có 1/2 phần của cậu, nhưng tôi đổi hết lấy xe máy rồi. Thế này nhé, tính 200 cân. Cộng thêm 3 tấm da sói loại tốt, tổng là 178 đồng, anh em ruột thịt cũng phải song phẳng, xe là của tôi. Đợi cậu biết lái đi, anh em mình dùng chung, nhưng tiền này cậu phải cầm lấy, không thì mất hay. Được, anh em mình cả mà. Sau này còn dài. Ôi chà, chẳng phải xe của cán bộ lý công xã đang đi đó sao? Lâm Mặc, cậu khá đấy. Đến xe máy cũng có rồi. Cái này bao nhiêu tiền thế? Bà con ơi,
Đây là công xã thưởng cho, anh hùng diệt sói chúng tôi đấy, từ nay thôn mình cũng có xe máy rồi, tốt, hay quá. Giờ đi họp công xã, tiện quá rồi, Lâm Mặc. Cậu, thật làm rạng danh thôn mình. Anh ơi, cái xe này chạy nhanh không anh? Nhanh hơn xe ngựa nhiều, đợi chủ nhật nhé, anh lái nó, đèo em ra nông trường thăm mẹ. Có xe máy này rồi, đi lại tiện hơn hẳn. Sau này săn được thú, hay hái được lâm sản. Biết đâu đấy, lại trở thẳng được ra chợ xa hơn mà bán, chắc chắn được giá. Lâm à, sao hôm nay đói sớm thế? Chú cháu với con Thu Hồng, con Lan đã tan học về đâu, bếp còn chưa nhóm đây này. Trời đất ơi, cái này, đâu ra mà nhiều thế này, lắm trứng vịt thế. Cháu với anh Kiến Bân, trên đường tới Hòe Thục Câu, thấy một đầm nước, chỗ đó hẻo lánh lắm, nhiều vịt trời lắm bác ạ. Mấy hôm nay, bác cứ thoải mái làm món ăn đi, đủ ăn đấy ạ. Ăn hết cháu với anh Kiến Bân, lại đi nhặt tiếp, nhiều lắm bác ạ. Được rồi, túi này, phiền bác một chút, kiếm cái cớ, lặng lẽ thôi, mang sang cho chú đội trưởng, đừng để ai biết đấy. Cái này, thế này khác gì ăn Tết. Lan ơi, đi chậm thôi. Bác ơi, chỗ này đâu ra thế? Hỏi thằng Lâm nhà mình ấy. Đúng là nó, kiếm được của ngon vật lạ. Có vịt thì chắc chắn có trứng. Nếu không phải vội đi, tôi đã bắt cậu nhét đầy cái gùi này, cho đầy ắp mới thôi, mình biết chỗ đó rồi, sau này còn quay lại mà, hơn nữa, chỗ đó hẻo lánh, chưa chắc đã có ai biết. Chỉ cần tôi với cậu không nói, thì chỗ này chẳng phải của hai đứa mình sao? Nhưng mà, còn nhiều thế này, mang sao hết được, Hùng ơi, chúng ta lấy hết chỗ này. Đến lúc đó, làm gì còn vịt đẻ trứng ở đây nữa, thế thì lấy gì mà ăn, Lâm Mặc cậu nói đúng đấy. Vậy chúng ta ăn hết chỗ này rồi lại tới. Anh, mình ăn được chưa anh? Chú Trần, chú cháu mình ăn cơm thôi. Con bé Thái Cần này, thoát cái đã đến tuổi rồi. Nhà mình thế này, chẳng tìm được cho nó nơi nào tử tế. Thím ơi, sao muộn thế này còn sang? Vào trong đã rồi nói. Thái Cần, con trông cửa đi, đừng để ai vào. Chú Đại Sơn, chị dâu mang đồ đến cho các chú đây, đây này. Cái này, đây là... Đâu ra lắm trứng vịt thế này? Thằng Lâm Mặc nó mang đến đấy. Nó dặn kỹ tôi là phải kín đáo, mang sang cho chú, nó bảo chú với thím, ăn cho lại người. Ông Trần nhìn người chuẩn thật, thu nạp được đứa trẻ tốt. Thằng bé này có tâm thật, thế này thì cả nhà mình cũng được thơm lây rồi, nếu không phải tại ông, thường ngày chăm lo, đỡ đần nó, thì nó đã chẳng nhớ đến ông. Thì còn sao nữa, cả đội này ai chẳng bảo, tôi làm việc công tâm, thằng Lâm Mặc này, tôi thương nó đúng là không phí công. Lâm Mặc lại xin nghỉ phép à? Lần này không chỉ mình nó đâu. Nghe bảo nó định đưa hai chị em Thu Hồng, Thu Lan lên nông trường thăm mẹ chúng nó. Chú hiệu trưởng ơi, tôi với Thu Hồng mai đi rồi. Nên đi mà. Nghe nói bố mẹ Thu Hồng đang ở nông trường Hắc Hà, cũng nên qua thăm lớp các cháu tôi dạy thay cho.
Phụ cấp vẫn nhận đủ, không trừ đâu. Thế thì cháu cảm ơn bác. Trăm dặm toàn đường mòn, khó đi lắm, đường vắng không bóng người. Lỡ gặp chuyện gì thì sao? Mang theo đồ phòng thân đi, cẩn thận nhé, cháu chuẩn bị hết rồi, cả lốp dự phòng, và đồ sửa xe nữa, bác cứ yên tâm, cả xăng hôm nay, xin được của chủ nhiệm Lưu nữa. Chị, bố mẹ, còn nhớ bé Lan không? Nhớ chứ. Thư họ gửi lần trước, chẳng phải nói là, ngày nào cũng nhớ bé Lan sao? Nhớ, mẹ bảo đợi chúng mình qua, sẽ làm món ngon cho em, còn kể cho em nghe chuyện nam chiến sĩ núi làng nhà nữa. Đúng vậy, thế nên Thu Lan đừng lo. Mẹ sao quên em được? Vâng, phải rồi. Chị ơi, mang thêm ít quần áo cho mẹ nhé. Được. Cô nàng quản gia nhỏ. Ngồi chắc vào nhé. Anh ơi, nhanh thật đấy. Ừ, sắp được gặp bố mẹ Thu Lan rồi. Từ khi về đây, Lâm Mặc là người giúp đỡ tôi nhiều nhất. Nếu không có anh ấy, sao anh ấy lại tốt với mình thế? Là yêu sao? Anh ấy chưa từng nói. Nhỡ không phải thì sao? Anh, nhìn kia, mấy con chó kìa. Lại gặp sói rồi, Thu Hồng ôm chặt lấy Tiểu Lan, ngồi chắc vào. Đừng sợ, chỉ là chó hoang thôi. Chúng đuổi theo rồi. Tôi nhớ trước đây có người bảo tôi rằng, sói sợ lửa, sợ tiếng động, sợ cả những thứ hung dữ hơn nó. Hình như tôi nghe thấy tiếng chúng thở rồi. Ngồi chắc vào, phía trước có băng đấy. Ngồi chắc vào. Chị ơi, em sợ. Không sao đâu. Có chị đây rồi. Đã không thể cắt đuôi được chúng thì chỉ còn cách cứng rắn thôi. Thu Hồng, cầm súng giúp tôi. Lần này, phải đánh cho chúng sợ mới được. May mà không sao. Anh Lâm Mặc, anh không sao chứ? Tôi không sao rồi. Chắc lũ sói không quay lại nữa đâu. Tiểu Lan đừng sợ, tôi không sao. Sói bị đánh chạy rồi. Đợi khi đến nông trường, còn kể cho bố mẹ nghe, anh đã đánh sói thế nào. Thật à? Tiểu Lan cũng dũng cảm à? Tất nhiên rồi. Tiểu Lan dũng cảm như chị vậy. Đi thôi, về thôi nào. Chị ơi, sắp tới chưa à? Sắp rồi, sắp tới nơi rồi. Gặp phải quân khốn nạn rồi. Xuống xe mau. Nếu chỉ có hai đứa này, dễ xử lý thôi, xuống xe. Giơ tay lên, từ từ đi lại đây, tao mượn tạm cái thứ sắt này, dưới mông chúng mày đấy, để chạy trốn, ngoan ngoãn nghe lời, tao không làm hại chúng mày, còn không nghe lời thì đừng trách tao, tiễn chúng mày đi gặp Diêm Vương. Đại ca, con bé kia trông cũng xinh xắn phết, để anh em ta vui vẻ tí đã, rồi hắn đi. Cút ngay, công an với dân quân trong kia, đang lùng sục chúng ta đấy, mày còn hơi sức đâu mà nghĩ chuyện đó, mau cướp xe đi, cướp xong rồi chuồn thôi, các anh ơi, xe các anh cứ lấy đi, chúng tôi không chống cự đâu, chỉ xin đừng làm hại người, biết điều đấy. Từ từ bước lại đây, đừng có giở trò, ôm chặt lấy Tiểu Lan, đi sát sau tôi, được. Đứng lại, thằng kia, sau lưng mày là cái gì, súng săn thôi ạ, nếu các anh thích.
thì cứ lấy đi, từ từ ném qua đây, quân đuổi theo đến rồi, giờ làm sao đây? Đại ca, đổi kế hoạch thôi, bắt lấy con nhỏ và đứa trẻ kia, lôi về làm con tin, Thu Hồng, nằm xuống. Đây là súng trường. Thằng béo, giữ nó lại cho tao, thằng gầy, mày làm cái gì nhanh lên. Đại ca. Xem ra súng thằng béo này, hết đạn rồi. Nhúc nhích thử xem. Đừng sợ, nấp kỹ đi. Thu Hồng, không sao rồi. Chúng ta đi thôi, để bọn chúng nằm đây nghỉ đi. Không sao đâu, sắp tới nơi rồi. Đứng im. Ai đấy? Đồng chí, tôi là Lâm Mặc ở Kháo Sơn, tôi đến thăm người thân. Nhìn tình hình này, ba tên kia chắc là từ đây chạy ra, hay là nhường công lao này cho cán sự Lưu, coi như làm quen, mau đi báo cáo đồng chí Lưu, cứ bảo tôi đã bắt được ba tên đó, tên tội phạm trốn chạy. Nối máy cho tôi gặp đồng chí Lưu. Cậu bắt được thật sao, ba tên đó? Đúng vậy, chú Lâm à, cậu nói thật chứ? Đồng chí Lưu, tôi đưa người đến rồi đây. Mau đưa hai đồng chí nữ này đi gặp vợ chồng giáo sư Đinh, thông báo cho người phụ trách, vợ chồng giáo sư Đinh 2 ngày này không cần đi làm nữa, đặt cách cho họ đoàn tụ gia đình, 2 ngày đủ không? Đủ rồi ạ. Đa tạ đồng chí Lưu. Chỉ đường đi. Chú Lâm à, chú giúp tôi một việc lớn rồi. Ba tên đó tối qua vượt ngục, còn đánh bị thương một cai ngục, cướp đi một khẩu súng, tính chất quá nghiêm trọng. Đang báo cáo lên trên rồi. May mà trên đường các chú đến, không xảy ra chuyện gì, không thì giám đốc xưởng chúng tôi chắc sụp đổ mất thôi. Thực ra lúc gặp ba tên đó, chúng tôi cũng hú vía, cũng nhờ may mắn cả. Ba tên đó định cướp xe máy, lại sợ làm bị thương người, các anh lần theo dấu vết mà tìm ra chúng, thế nên mấy anh em tôi mới không ai bị thương, chúng không có súng sao? Cũng nhờ lúc đó, chúng mất tập trung. Tôi bắn bị thương tên, có vết sẹo đang cầm súng. Chính là chỗ này. Đồng chí bắn giỏi thật, đáng quý nhất là giữ được bình tĩnh. Chú Lâm à, hôm nay chú lập công lớn rồi, yên tâm đi, công lao này anh nhất định sẽ báo cáo lên trên, không để chú thiệt thòi đâu, cảm ơn anh, tôi cũng chỉ làm việc nên làm thôi, chú đã giúp chúng tôi một việc lớn rồi. Cậu Lâm, cảm ơn cậu. Chúng tôi đều nghe cả rồi, lại một lần nữa bảo vệ được Thu Hồng và Thu Lan, bác quá lời, đó là việc cháu nên làm. Thôi nào, ngày vui thế này, giáo sư Đinh, gia đình ông đoàn tụ rồi, cứ thong thả trò chuyện đi, chú Lâm, đi cùng tôi lên báo cáo với giám đốc nông trường. Vâng. Chị ơi, em không ăn được thật sao? Lan ngoan nào. Đó là bố mẹ dành cho anh Lâm Mặc. Giám đốc, chúng tôi về rồi ạ. Đồng chí Lâm Mặc lập công lớn rồi. Đồng chí thực sự đã giúp nông trường chúng tôi, giúp tôi một việc quá lớn. Nghe đồng chí Lưu nói, lần này đồng chí đến thăm người thân. Vâng, thưa giám đốc, tôi đến thăm vợ chồng giáo sư Đinh. Đồng chí Lưu, đã sắp xếp ổn thỏa cả chưa? Mấy ngày này, gia đình giáo sư Đinh cứ yên tâm nghỉ ngơi, đoàn tụ cho vui vẻ. Tối nay ở nhà khách, mở 2 phòng tốt nhất cho họ. Nhất định phải để đồng chí Lâm Mặc, để người nhà nghỉ ngơi cho tốt, trò chuyện cùng nhau. Thủ trưởng yên tâm, tôi đã sắp xếp chu đáo cả rồi. À, thưa thủ trưởng, trong thùng xe máy của tôi có con sói vừa bắn được, trên đường tới đây gặp phải, tiện tay xử lý luôn, thịt sói vẫn còn tươi, thủ trưởng xem phân bổ thế nào, cho nhà ăn cải thiện bữa cũng tốt. Đồng chí Lưu thường bảo tôi, thủ trưởng rất quan tâm đến chú thím tôi, chút thú rừng này coi như tấm lòng của tôi. Đồng chí Lâm à, cậu này thật quá khách sáo rồi. Thân thủ tốt, giác ngộ cao, đồng chí tốt. Mau cho người mang thịt sói xuống xe gửi nhà ăn đi, bảo lão Vương tối nay dùng thịt sói này làm vài món thật ngon. Tôi muốn đãi đồng chí Lâm Mặc để tôi làm bữa cơm tẩy trần cho cậu, ăn mừng chiến công. Vâng ạ, đồng chí Lâm Mặc ngồi xuống nghỉ chút đi. Hôm nay thật nhờ có cậu. Nào, nào, thử trà của tôi xem. Nào, ăn nhiều vào.
Cảm ơn đồng chí Lâm. Thử chén rượu này đi, đây là rượu riêng của giám đốc đấy. Thơm thật, thơm quá. Chú Lâm, tay nghề này không phải là tài bắn súng, thật không chê vào đâu được, diệt được kẻ xấu, săn được thú rừng, thật là nhất. Giám đốc quá khen rồi, tôi chỉ làm những gì trong khả năng của mình có thể làm thôi ạ. Đây là phiếu xăng dầu, đủ 200 lít đấy. Chú Lâm này, sau này nhớ thường xuyên ghé chơi, ở chỗ chúng ta, thế là thành bạn bè rồi. Cơ quan cấp đấy. Tôi không hút, anh cứ cầm lấy. Đa tạ anh. Chó con, chó của chúng ta đấy. Suýt quên mất bảo bối này. Mẹ nó là con chó béc dê dữ nhất xưởng. Nghe bảo bố nó, từ đơn vị đặc biệt là chó nghiệp vụ lão làng, trong đàn này, nó là đứa khỏe nhất. Giám đốc đặc cách, tặng cho con bé, làm bạn chơi cùng cũng là tấm lòng của nông trường. Cái này, không được, lương thực không đủ nuôi, một con chó nhỏ. Nuôi được mà. Tôi biết cô lo cho tôi, vất vả quá, nhưng chỉ là con chó con thôi, và lại sau này nó lớn, còn theo tôi vào rừng được. Được rồi. Đây đâu phải đường về thôn. Đúng. Đã ra ngoài rồi thì mình đi đường vòng, ghé qua Hắc Hà một chuyến. Hắc Hà? Hắc Hà là khu vực lớn, đồ đạc chắc chắn hơn hẳn công xã mình, cửa hàng cung tiêu ở đó đầy đủ hơn. Hắc Hà, Hắc Hà. Tâm thư gửi đến những người bạn thân thiết của Bình luận phim Channel. Chào mừng các bạn đến với Bình luận phim Channel, nơi chúng ta cùng nhau bước vào những câu chuyện đầy cảm xúc, xuyên qua không gian và thời gian, khám phá những thước phim trùng sinh, xuyên không, tình cảm và cả những triết lý sâu sắc về cuộc đời. Mỗi bộ phim là một chuyến hành trình, đưa ta đến với những ký ức hoài niệm, những khoảnh khắc nuối tiếc, để rồi từ đó ta trân trọng hơn hiện tại và hiểu rõ hơn giá trị của những điều bình dị quanh mình. Đó có thể là câu chuyện về một người quay trở lại quá khứ để sửa chữa sai lầm, hay một vị thần y xuống núi cứu giúp thế gian, hoặc những mối tình đầy trắc trở nhưng đậm chất nhân văn. Chúng tôi tin rằng điện ảnh không chỉ để giải trí mà còn là những bài học cuộc sống, là tấm gương phản chiếu tâm hồn, giúp mỗi người tìm thấy một phần bản thân trong từng câu chuyện. Và trên hành trình này, sự đồng hành của các bạn chính là động lực lớn nhất để chúng tôi tiếp tục sáng tạo và mang đến những nội dung chất lượng nhất. Cảm ơn tất cả những khán giả thân yêu đã luôn ủng hộ, lắng nghe và chia sẻ của Bình luận phim Channel. Hãy tiếp tục cùng chúng tôi khám phá những câu chuyện hay, để mỗi video không chỉ là những thước phim mà còn là những cảm xúc đáng trân quý trong cuộc đời. Trân trọng, Bình luận phim Channel.